lấy xẻng anh xúc hết lên, xúc hết sạch lên luôn. Trồng lại, chặt đến đâu trồng lại đến đấy. Chặt trồng ở cái chỗ nào vắng vắng cho cái chỗ nào nó ấy một tí. Không, anh nói nè là anh trồng xong anh chặt xong anh trồng quanh cái đảo á, viền quanh đảo cho bớt gió. Xong mà anh qua đảo khác anh chặt. Đúng rồi. Mình nghĩ là chỉ trồng dừa, phải trồng dừa. Trồng dừa xung quanh đảo cho nó đỡ gió, không ạ? Còn hiểu không? Chặt mấy cây kia hay bị rắn cắn đấy, phải có mấy cây kia thì chặt trồng hết lên. Mấy cây kia thì ông sẽ chặt xong rồi ông trồng thành một khu thôi. Rắn thì vẫn phải để bởi vì là mình còn farm ra rắn, hiểu không? Ok. Hợp lý, chơi hải đi. Đấy. Thì sau này nếu mà ông muốn kiểu như là đỡ rắn thì mình có thể là mình sẽ rào cái khu vực có rắn lại. Hoặc là mình sẽ chuyển những cái bụi gai ấy, mình sẽ chuyển cái bụi gai ra một chỗ nào đấy. Mình vừa farm rắn rồi mình vừa farm gai chỗ đấy thì nó sẽ đỡ cái vụ ấy hơn. Nói chung là ông làm ra ở cái bay chính ấy, ông sẽ farm được hết tất cả những cái cây đi và ông trồng được ra một cái góc nào đấy. Không để nó linh tinh nữa, không để nó mọc linh tinh nữa. Đấy, chỉ cần thế thôi. Còn thịt thì tôi sẽ đi kiếm cho ông. Tôi sẽ đi kiếm thịt cho các ông ăn. Một ông thì sẽ có thể là vừa đi ý cao du để tìm rau về, có thể là nhặt mấy cái tảo ấy. Đấy, chia rõ việc thế, mỗi người việc. Chuẩn. Còn nếu mà ai chơi được Wendy thì đi farm nhện được, ở nhà farm nhện thì lo mỗi đống nhện thôi. Không mà sợ mới vô không tìm được tổ nhện 3 thì bỏ. Không cần, farm tổ nhện 1 xong rồi mình cứ đi mở map ra ấy, để một lúc xong tí quay lại là sẽ thành một tổ nhện 3. Đấy, đầu game thì chưa cần nhiều đồ ăn đến thế đâu. Cứ mở map ra bao giờ thấy tổ nhện cái thì mình sẽ nhớ cái chỗ đấy. Để sau mình quay lại. Ok, tôi chiến good gang. Chịt mẹ. Vẫn nhện. Nhện cùi lắm, xong rồi đéo farm được cả ấy nữa, đéo farm được cả lợn nữa. Thôi đừng chơi nhện nữa. Không nhện nếu như mà biết chơi á, mấy bữa nay là không biết chơi. Biết chơi là chơi nhện là farm nhện với nhau là đâu tốn đâu, chỉ tốn 1-2 thì có lần thôi. Cho nó đánh nhau xong nhặt nhỉ. Đúng rồi. Thế là Hiếu lợn nó bảo chơi Thúy Vân kìa. Chơi Thúy Vân. Ai chơi Lữ Bố? Ai chơi Lữ Bố? Ai chơi Lữ Bố? Ai chơi bà già đi, bà già khỏe lắm. Bà già suốt ngày đấm nhau mới vào đi anh em ơi. Tên là gì vậy? Chuột chân rồi. 1, 2, 3, 4. Không thấy nhỉ chuột rồi. Cho này không thấy. Viết chữ không dấu, viết không dấu anh em ạ. Không có này. Viết không dấu, chuột channel không dấu. Tôi không thấy nhỉ. 1, 2, 3, 4 à? 56. 56. Này cuối tuần ngồi hay là để ai tạo mod đấy, hot đấy. Xong thì cuối tuần đấy có thanh niên kia farm nhện cho rồi. Ô sao lại quick pick thế này? Quên mẹ đéo tắt quick pick rồi. Quên tắt quick pick rồi. Không toang, nó hơi dễ hơn tí thôi. Sao tôi không thấy ông chuột nhỉ? Nó nhặt nhanh thôi mà. Tại món này cũng khó mà, đỡ tốn thời gian thôi. Đỡ tốn thời gian thôi. Nhưng mà nhiều đồ thì đồng nghĩa với việc là sẽ dễ hơn em. Không nhiều đâu anh, chỉ là nhặt nhanh thôi. Chơi được mấy hôm rồi? Vừa mới tạo ông này. Vào nhanh. Đây vào đây. Đang vào à? Đang vào. Tên nó là vừa với con chơi về đấu chơi chân lý với thằng em cười ra quần. Anh Hà cho nhân vật đi. Anh chơi bà già là chơi gì? Chơi Quốc Găng này. Anh Quốc Găng có rồi. Bà già thôi. Đây. Bà già Có phát à? Phát là đéo gì đây ông ơi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Đấy, đừng đặt trên phát đấy thì đặt làm đeo gì. Thì đặt cho mấy ông ấy đỡ phải đặt thôi, chỗ đỡ phải vào thôi, đỡ phải vào tràn lan nếu nó lag thôi. Đặt cho sợ thôi.
nghe nguy hiểm với Linh. Đặt cho nó sợ thôi. Ông nào mà kiểu xem stream mà muốn chơi thì vẫn có thể vào được. Để tôi đánh con chiến binh nhá. Nào cũng được. Chiến binh ở tùy không? Con chiến binh đấy farm nhện sướng mà. Tôi nhớ được tôi chơi mẹ một mình một bãi nhện, đéo cần phải tụt não một phát là quẩy luôn. Đấy, cứ ra bãi nhện farm một lúc lại hồi não. Không biết nó chỉ sợ nó. Ra được không? Đang chơi chiến binh farm nhẹ đồ đi, em chơi bà già ok. Ok. Mẹ cái tổ rắn này lắm thế. 3 con liền, vãi cất thật. Bây giờ anh em xúc hết tất cả xung quanh rồi đi, xong rồi anh em mình đốt trụi cái đấy là nó không còn tổ rắn nữa. Thế vẫn làm bầy chỗ này nhá, làm bầy chỗ này cho nó gần chỗ hồi sinh anh em ạ. Everybody. Xem cái đảo nó bắt đầu. Không cần biết nó có rộng hay không, nhưng mà cứ làm ở đây đi. Thống nhất là làm ở đây đi. Đỡ phải ấy. Tôi nhặt đá làm nhớ. Thế có nên đội cái gì không nhỉ? Mẹ chập lấn có thể đầu ông. Thôi chào anh em nhá, tôi đi luôn đây. Hai đội nhẹ luôn này. Mày cứ gắt tay. Con nhẹ heo này. Có nhà heo này được đấy nhỉ. Nhưng cái đảo này trông thế nó tiềm năng phết đấy. Bây giờ chơi nhặt cái được luôn rồi cho đỡ lag à? Đâu tôi quên tắt. Mày cứ thôi được chờ đỡ lag, nhiều lúc lag cũng khổ. Sao lại chơi lại từ đầu thì toang rồi thì phải chơi lại từ đầu. Ông nào thì cũng ở nhà không thăm ngàn. Ông chả ông nào thăm ngàn cả. Không thăm ngàn, không kẹp ngân mẹ. Thì chả chơi lại. Con cua IQ vô cực à? Đánh nó phát nó chui con mẹ xuống nước luôn. Quái cái gì à? Mỗi người làm cho mình một cái bè đi ra đi, chia nhau đi ra luôn đi. Đừng ở nhà nữa. Ở đây không có cái tài nguyên gì đâu. Chia nhau ra, mở hết map ra. Em ở nhà nhé. Ở nhà thì kiếm đồ làm mấy luôn đi. Làm bếp luôn đi. Chuẩn bị đồ làm bếp. Có vàng phát là về chế máy làm bếp luôn. Có cần làm ba lô không? Có làm ba lô thì càng tốt chứ sao. Ba lô làm đồ. Ông nào chơi bà già nhỉ, quên không bảo đưa Đây. làm Cần mấy cái cỏ à? Mấy cỏ? Mấy cây à? 4 cây 4 cỏ. 4 cây 4 cỏ à? Tùy. Đây bà già ơi, làm một cái. Làm bằng lá dừa cũng được, 4 cái lá dừa thì cũng được, 4 ô đấy. Dùng tạm. Cỏ méo mó có hơn không, xem dừa cộng stick là ok. Cần 4 lá dừa thôi, thế xong. Ngon quá. Thuyền gì vậy? À cái thuyền đấy gì? Thôi được rồi, nhặt kiểu này nó cũng đỡ lag. Tổ ong đây rồi. Đúng rồi, ong nhện đánh nhau đấy. Đúng rồi, anh cổ vũ chú. À, tìm thấy mỏ vàng rồi nhá. Ngon. Vãi đái luôn. Chạy đồ gì thì cứ nhặt lên nha, chứ bỏ sò để yên Mẹ thằng mày bị điên à? Vào đây tao giết hết. Bỏ sò mai mốt. Vào đây tao giết hết. Ấy rồi. Ôi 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 ôi. Đù mà chúng mày. Mượt phết thôi chứ. Cái này mới có khi là tôi cũng chết rồi. Còn bình thường là tôi chết đấy. Tôi làm thêm cái Làm sao? Chúng mày làm sao? Đấy, có khi là tôi ở nhà với cả bà già được. thịt này. Ông chơi gì ấy? Chiến Tôi binh, chiến ăn binh. hết bà già thì sao hồ luôn rồi. Tôi đồ lâm thịt quái mẹ rồi. Lữ bố à? Lữ bố à? Lữ bố. Nữ bố, đây con này là nữ bố. Nữ nào thấp. Nã bố. Nã trọng thiên nhưng mà nữ bố. Đây là nữ nhá. Em là con gái nhá. Nữ bố. Người ta là con gái vẫn còn trinh. Con đấy là Nã bố mà. Họ Lã mà. Tên Phụng Tiên. Nhà trấn giáo thì quên mẹ mất rồi. Anh kia đi kẹp anh đi thăm ngàn đi nha.
Anh phàm lấy gỗ ở nhà em yên tâm. Thịt rồi. quái cũng đớp. Nhiều mẹ. Cây dìu không bao giờ hỏng, nó phải như thế này chứ. Tôi có dừa này hay là đem về trồng nhá. Không ăn nữa. Ở đây tôi cầm dừa đây, tôi không ăn đâu. Dừa thì đem Đem về về trồng trồng. đi, mẹ tiết kiệm. Thăm ngàn, kẹp ngân nhầm. Cái xẻng thì phải cần có ấy. Cần có máy. Bà già thì không cần. Đá. Quốc gia rồi đó. Cái máy đưa hết vàng cho em làm thẳng cái máy thứ hai luôn không cần làm. Đường phải làm, đúng rồi, bà già thì làm thẳng được máy số 2 luôn, khỏi cần phải làm máy số 1. Cũng được. Để tôi lấy vàng, đủ vàng về đã. Rồi giật, Thiếu quê. cái này mới phát là giật phát. Phải anh em lấy nhanh vãi cả cứt ra. Lấy gì? Lấy đồ ở trên đảo này. Lấy nhanh còn đi chứ anh. Đi ra chỗ khác luôn đi. Tôi sang đảo khác luôn. Hello ông. Ồ, tôi đi sau đéo có đồ mà lấy. Nó phải đái thế đấy. Xin một cái bè. Xin con dao phớ làm cái bè thôi. Đảo này có vẻ là giàu vàng hơn cái đảo trước không ạ? Cái đảo trước ít vàng quá. Mẹ gặp đảo vàng ngay gần luôn này, ngon không? Ra quẩy thôi. Đi chặt bamboo đi. Không. Tre thì anh. Giờ anh đi săn tre với lại gỗ. Cũng đéo được nhiều Anh em, vàng tôi lắm. vứt, tôi vứt dừa ở cái chỗ cổng hồi sinh nhá. Anh em ra đấy nhặt nhá. Nhưng mà ông đi khám phá thì ông Cầm ấy theo chồng đi. Trồng luôn à? trồng luôn ở bờ biển đấy. Tưởng là trồng ở chỗ nào để cho nó ấy chứ. Trồng quanh bờ biển để chắn gió ấy. Đấy thì đang bảo là tưởng trồng ở chỗ nào để Cho nó lớn nó dần ấy. luôn. Không, tức là trồng một vòng bờ biển luôn đi. Xung quanh bờ biển luôn. Là mình đi cứ men. Ok. Đấy, xong là mình sẽ cho lợn ở trong là thoải mái, không bị tạt vỡ nhà lợn. Cái đảo vàng bé tí này á? À, trên này còn một cục nữa này. Mở đi. Đây còn mở được hai cái tổ nhện ở đây rồi nhá. Tí nữa lên tổ nhện 3 thì nên gõ. Ui giời. Chơi map mới à anh? Đúng rồi. Vua mới. Vua cũ nát quá. Vua cũ nát quá, nhiều người ấy quá. Nhiều người toang quá. Đồ ông vua phá. Nát rồi, từ từ nát rồi. Tôi bắt game rồi. Tự nhiên bị lag rồi, bỏ lọt. Thôi. Thiếu que rồi anh ơi. Địt mẹ hiến máu quá. Con này lúc nó đói nó yếu vậy cứt. Rút ra này. Con chuột đi ấy. Lợn đi nha. Hết vàng rồi, được có 5 cục thôi. Về chế máy luôn nhá. Chế luôn. Chế luôn mà làm mấy cái đồ quan trọng đi. Mở. Rồi làm luôn cái ba lô ra. À đây được thêm một cục nữa này. Đảo này nhiều đá lắm. Đập đá là côn lôn luôn. Đá côn lôn. Cái này phải có xẻng mới xúc được. Đấy, cái đảo vàng nó bé tí thôi. Cái đảo một ấy nhờ, cái đảo đầu tiên mình chơi ấy là nhiều vàng vãi đái luôn. Có mấy con chim đấy hả? Tính ra cái đảo mình chơi đây Đảo là... có mấy con chim, cái đảo đầu tiên là nhiều vàng vãi đái luôn, tính ra 40 cục vàng đấy. Cái hôm mà mình
Nhiều vàng vãi đái luôn. Nhiều đến ý phải hoang. Cái chuột đấy này không phải đi học à? Không, Thơm. Không làm cũng có. không làm Không đói có vãi học cứt ra đây này. Có học gì ở đây Hà Nội? Học ở Thái Nguyên mà. Thì nó rồi. Chuột Tôi đéo bị nát bị nhỉ? làm streamer nổi tiếng rồi, Đi, Mô tô vẫn bị nát nhỉ? cần gì phải đi học nữa. đi. Mẹ. Streamer tỷ view rồi không? Đi. Nếu bao giờ mới được lên người bí ẩn. Mốt là người xem vô là phải donate đấy. Bây giờ anh em đột ra chuột lộ linh 9 ghi hiểu không? Đi nè. Cái con sứa điện này mình có nhặt được không? Phải đánh không? Được, quẩy được ơi, quẩy hết đấy. Thôi, đéo chơi. Bằng Quẩy được là thật mà, bổ được mà. Nhưng mà ông không có đồ chống nước là bị giật thôi. Nhưng mà bổ phát chết luôn thì được. Bổ phát chết luôn thì không bị giật. Có kiếm cắm mập ấy, nhưng mà kiếm con cá kiếm ấy thì bổ phát chết luôn thì không, thì nó chết luôn thì không bị giật. Đây tôi lấy được san hô luôn rồi này này. Lần này làm bếp bủng luôn đi. Đâu ấy? mà ngon mà sao tự nhiên giật nó nhỉ? Tận nhà mình có một khu nhà nhỏ nhỏ. Đây nhá. Bây cắm luôn ở đâu đây? Xem anh em gần luôn cái chỗ ấy được, càng gần cái chỗ ấy càng tốt. Cứ giữa đảo là ngon nhất. Nào đi cũng dễ. Nát quá bị nát không? Không, thế bình thường mà. Đâu rồi bà già, đâu rồi bà già ơi? Làm đi, làm máy đi này. Tôi không đi được trên biển luôn này. Đây bên này. Cần những cái gì nhỉ? Gỗ nữa đúng không? 4 tấm ván. Có Ai có ván không? Đập bị nát ở trên biển. cho tôi cái búa đi bà già ơi. Này. Tự làm được mà. Đây, ván đây. À đúng rồi, trả lại tôi ít đấy, ít đá. Cho tôi ít đá. Tôi đây ván đi rồi, ván đi rồi. 4 ván đây bà già này. Đây, được rồi. Lấy đá luôn mà làm. À đúng rồi, tôi làm luôn cái theo cái xẻng ôi kia tối kia. làm luôn cái bếp ở đây. Bà già làm cho cái xẻng ấy. Này cho ông nào ăn bướm này. Ăn bướm ăn nho này. Tôi đéo đi mở map rồi nhá. Xin lỗi anh em nhá. Đấy, sao lại xây trên này anh cần đổ nhẹn. Ông kia đói ăn được con bướm đấy. Ăn con bướm vừa lên máu vừa lên đấy này. Sau chuyển tổ nhện ra mà. Hình nhà toang rồi. Đổ nhẹn. Nào tôi nhện đâu. Nhện với chúng tôi này. Giết luôn. Để tôi ăn xây á. Nhện với chúng tôi này. Đâu, để ra trồng dừa cái. Lại hơi lăng lác phí thế, không ai ăn con bướm à? Đây, ăn không? Phải cứt. Bướm là cần máu. Không ăn được bướm à? Tôi không ăn được. Tôi mà ăn được thì ăn luôn rồi. Không, 2 người mà biết việc thì định. Mấy người biết việc định. Lại có vấn đề gì rồi. Ơi. Đứa béo. Đang ăn Ăn bìu. say rồi. Mình là chuột đây.
mất cả cái chỗ. Vào chưa? Vào chưa, vào chưa? Ôi, em ơi. Vào rồi thì thoát đâu ấy. Cả khu vực mà. Thì do đâu? Có đâu. Vô được không chưa? Mấy- Vậy thì từ từ. Sao nghe tiếng xưa rồi. Son đấy. Đang gõ son gõ chảo. Đói quá. Đói quá. Đói quá. Cũng đang rồi. Bữa nào mua vài cái server PK chơi. Mẹ đi uống rượu về mất điện chạy. Quick là gì ạ? Chiến binh ấy. Nữ bố có phiên bản nữ. Nữ bố. Nữ. Chưa vào, Nữ là chưa bố. vào được. Còn nó là phải là nữ má. Ok. Chuột channel à? Phát là Chuột. gì? Phát này im. Phát này yếu béo. Ok nhá. Phát yếu béo. Rồi gọi Hiếu béo nhỉ? Ăn điều điều. Nhớ là Ban bác ngày sĩ. chưa? Ban ngày chưa? Hình như rồi. Ban ngày hay ban đêm vậy? Chuẩn. Hình như nó là ngày mới, nó Ban là đêm ngày là mới gì? bị crash mà. Ôi. Mai. Ôi, sao tôi chết với con mẹ ở trên biển này này? Mình chơi ấy nha, mình chơi Tí Vân nhá. Chơi Tí Vân nha. Tôi chết mẹ ở trên biển rồi. What the fuck man? Ông ơi spawn lại được không? Anh cho roll back lại một ngày đi. Rồi back ngày một ngày đi, mình chết ở trên biển này. Tôi bắt đi xong Tùy. ta vào. Ta đang Thế cũng được, tùy. Rồi back. thì mẹ vãi rồi đang chọn nhân vật. Nick của Anh chơi con gì ta? Có Đang quốc găng. Mình có nhân vật gì rồi ta? Có chơi Tí nhân vật Vân. nào rồi? Chơi Tí Vân, chơi Tí Vân. có quất căng rồi này, có Có Hải Bạch Ni Gia rồi. Hải Ni có rồi. bảo già rồi. Không có nhịn. Quên Chơi đi. Tí Vân. Chơi Tí Vân. Hiếu chơi nhẹ đi. Thôi không đi nhận đâu. Chơi chị gái đi khăm nhận nữa. Chơi Wendy hai chiều. Chẳng nghe chơi Wii VKX78 bây giờ. Ê, nhưng không còn. Ê, cái gì nhỉ chuột? Nếu mà chơi con Wendy ấy thì chị nó chỉ cần tìm được cái bông hoa là hồi sinh được mà đúng không? Không ai biết một. Thế á? Nó sửa rồi á? Vậy à? Ừ. Nhưng mà một giấy mấy mật ong là ra mà.
chơi con nó chơi con khác đi. Chơi con đã keep bên rồi, con đã keep bên rồi. Chơi con thì clear được quá. Đấy. Bạn ngon này. Có vang rồi nhỉ. Bây giờ tôi chỉ đi thăm dừa chặt cây thôi. Đây là Cũng được không có gì đâu. Phương anh tiện mà bạn thì nó tiện đấy luôn, nó tiện đấy luôn. Thì gái lại chết như tiêm đụt đấy. Chết niên tội. không chỉ gái rồi. Cho gì? Where is your stick? Ê con, ê ở nhà có con cá kiếm này vãi chưởng. Chết luôn. Đây ai đến đây giết nó đi. Này. Wendy chạy đây. Anh em C7 thôi. Nó cắn đôi 150 máu đau quá. Nha. Ủa, Mọi người tập trung ra giết nó nhanh này anh em. Không. Ừ. Đâu. đây. Thấy không? Quay thấy không? Quay thấy nó lên. Chỉ gái dập nó đi. Nó chỉ gái ra đánh. Né nè. Ôi vãi chưởng. Chỉ gái dập cua được mẹ. Gái không được. Ô, nó lại ra ngoài biển rồi. Ui nhiều vãi chưởng luôn này. Chỉ gái không được cua mẹ. Đi gái ra phan nhẹ đi, có mấy tổ nhẹ mà. Ok. Bạn ơi, đi sự tích bạn. Không phải mấy con cá đỏ đỏ giống như vừa nãy em ra mà răng. Đây, phần đầu ra thanh yếu rồi này. Đây. Xúc phát đồ về này. Đấy nha, đi farm nhẹ nha. Rồi đây. Farm nhẹ này. Nè. Nó thấp xuống, đừng gần nhà heo quá. Ê, Chỉ gái đã đánh rồi. Chỉ gái nó đánh gần như vậy. không? Không gần không? Đây, hơi bay à. Mà bị cái con cá đỏ đỏ này nó tạp. Ô, vãi chưởng. Đây. Chết ngay. Nó làm nào tăng máu gái đi. Đi mẹ kiếp. Nát yếu hiểu kiểu gì ấy.
treo tí thì căng Đơn để nó hồi máu, để nó đi nó hồi lại. rồi treo tí rồi Mẹ nó. treo tí thôi ra phòng rắn gái bị độc chết không giết rắn đi xử gái rồi em là phi keo chị ơi Xe tốc độ để khỏi ta. Phải thế. Gỗ rồi, gỗ rồi. Muốn gắn đi đầu gỗ đi. ai có Gắn gì rồi. quá cứ ngoài sự biển Tôi bị chết ở ngoài biển. Về đi, về đi. Đâu rồi? Kiểu nãy bị mấy con cá đỏ đỏ nó bị cắn, nó tạt vác thuyền ấy chết luôn. hai cái Anh đi mở mắt. Đây tuần này đi trồng nhá. Đấy, sợ đốt cây dừa. Trời ơi, Cái gì ta? bà đi đốt cây dừa kìa. đốt cho sáng thôi Đấy, trưởng. Chú phân này. Có lợn này, xuống thăm lợn đi. Rồi đó, lần đầu để không đặt lên chạy thẳng đây, chạy thẳng. tôi thằng đâu nó nhận rồi ạ Nghe em farm đi để em trồng cây. Mẹ, bực cá mình tự nhiên mất trầm máu. Ê, chết ở chỗ nào rồi? Có ai thấy xác tôi chết ở đâu? Có ba lô đồ gì không? Không có ba đô, có đồ, có gỗ ấy không nhiều. ôi chị gái ơi Chết ở đâu rồi? Đây. Cho ông Quốc Đăng ra nhặt đồ tôi được, cho tôi xin lại cái búa ấy. Cái điều hả? Ờ, Thấy cái điều được mà. xin cái gì thôi. Đỡ mất công thì tạo tốn phải đi. Làm gì? Không cần, tôi ra đây, ông chế cái bè cho tôi mượn tí. Đây này. Anh cầm cái rìu kia nó thành cái rìu cũ á. Nhưng mà tôi có gì ở đây? Ông chế cho tôi cái bè được không? Hãy chặt gỗ đi, 4 gỗ mới cỏ. Bởi vì đằng nào mình chả phải đi. lợn này lợn ne lợn Thiếu mấy cái. Dạ, đi ra đây xong tôi đi chặt tôi làm than về cho anh luôn. Ông đừng đi hướng này nhé, cẩn thận nhé, bởi vì có mấy con cá đỏ ấy. Ừ. Rồi. Đây, ông đi đi, không. Này, ông đi không cần đâu, này đồ ăn này. Đi cái đồ đấy để mà có cần gỗ không, có cần gì không? Đây đi để tôi làm. Quen đi đâu, đốt đi. Chém gỗ. Gỗ. Ok. Này gỗ đấy. Này cứ vứt. Đó 2 cục. nè đồ này ơi thịt này ơi em mới thịt đến về anh ơi Chú que quá. Que ở đây.
que đây còn này. Thịt này em ơi. Thịt này. Thịt này. Anh em lấy xẻng tốt hơn mấy cây que về nha. Xẻng phải con máy thiếu một que, cho xin một que nào để làm cái xẻng. Đây làm cái xẻng nhá. Đừng cứ đưa mình làm, tự mình làm. Bởi vì sau này mình đi ra ngoài thì không làm nữa. Đấy, ông Mui Bu này vừa đai phan ăn vô vừa. Tốt. Thịt này. Anh chuột. Ôi thì thiếu mẹ 2 Flin rồi. Flin đâu rồi? Không, tôi có Flin mà không? Tôi có Flin, không biết rơi đâu. Anh chuột. Vừa người thôi, sao nhiều thế? Ô gánh không được đâu, ông đi linh tinh không à. Tôi đi đảo khác đây anh em nhá. Đi. Ở đây hết rồi. Đây còn 4. Ôi mẹ Flin đâu rồi? Flin bị ngấm nước biển này, ôi thôi toang rồi. Nó rớt xuống biển mất rồi. Cho xin 2 cái đi. Eo ơi, chơi cái thế giới này mà sao lại chơi con người máy? Thôi Toàn. Ôi, Không phải mưa xét đánh nó sướng. không đi ra khỏi đảo luôn á. Chờ nước à? Thế để ấy cái ba lô này Em vứt đồ của đây ai này. cần nhỉ? Nếu không ai cần thì mình cầm ra. Vào dùng không giấy rắn nào. Chặt cái đi. Rắn nào. Anh em xây đây có sàn. Ý, mẹ rắn. Ê, quay đi, quay lại. Đây rắn đây. Rắn đây. Để tôi chặt gỗ, ông thịt cho con đấy. Đây. Gái đâu? Eo người máy lại đi đâu kìa? Thôi kệ họ ấy. Chặt tang cái dùng này đi. Không chỉ chặt những cây gỗ to thôi, còn cây gỗ nhỏ có nên chặt không? Cái con skin là đẹp đấy. À, có nên chặt không? Chặt Đẹp đi. không? Chặt hết nhá. Chặt hết đi. Đẹp lắm. Đấy, chặt đi. Đẹp nó tộc quay lại. Rồi. Đây, còn À, kìa. đây. Chị đâu, chị đánh nó, chị. Chị ơi, chị ơi, chị ơi, chị ơi. Rồi. Máu lờ. Tốt nhất là bà đừng có chặt gỗ nữa để tôi chặt cho. Bạn tí gì quá. Tôi chặt làm gì để ông William chặt cho? Đi về bếp lửa. Đi Soi hiếu béo. Bếp đây. Đốn than chưa? Đây để em đi lấy thêm than. Có trứng nha, bánh nha, một phiếu nha, có thịt nha. Đây một trứng này. Bà già nấu ăn à? Làm hết. Ông cần gì? Đó, cho ông 2 phải đi. Phải nghiệp nhá. Cả nhà tôi có 2 cái thôi đấy. Cái gì mà tới Wick. Đây, bố đây. Mày là thằng nào? Ai đưa que cho ông người máy làm đây kìa? Này. Ôi, lại. Này. Đánh cua. Tao đánh Chị được ơi, cua. chị ạ. Chị đánh được cua. Ơi. Đây ông người máy đi xúc hết cây lại đi. Xúc gỗ đúng rồi. Xúc que xúc gỗ rồi đi.
tôi đi đảo khác đây anh em ở nhà mình vậy nhá. Đèo đói. Sao chặt cây nó tăng sanity nhỉ? Tôi neo hiếm lắm nhá. Cua của chúng tôi. Ông người máy đi xúc đồ đi nha. Bảo chat lên bảo ông ấy. Ê, ông người máy này có phải người Việt đâu? Ông mà không xúc đồ được là ông không có tác dụng gì đâu. Ông kiểu vô dụng đấy. Ông biết ngô dụng không? Anh em tôi chết nhiều rồi, anh em tôi bây giờ hết vô dụng rồi. Đây đâu, thả xuống. Ok. Rồi đi cầm cái này đi đập luôn này. Để tôi chế ông cái đồ kia. Nó cũng hết rồi, hết tới rồi. Tôi hết gậy luôn rồi đó thề. Eo. Ô chị gái nở hoa như thế. Đấy, anh chuột, anh chặt hộ em cái trái dừa đi. Có que không em? Không, phải ăn, em không có đồ ăn. Đấy là ta đây rồi có lợn như bánh nhau với lợn nào. Ông người máy đấy nhưng mà đói là ở đây có meatball nha. Cứ làm đi tôi nấu cho ăn. Làm thì tôi không nấu cho Cho đâu. xin một cái meatball này, đói rồi. Về nhà ăn không? Có chị gái có đánh được của ông không? Mua gặp chạy. Đã đồng chị gái đi sống. Đây. Gỗ này. Ông người máy không cần phải cầm. Không cần, ông người máy không cần cầm gỗ đâu. Có khi cũng điêu. Mới đi thăm chị tê bạn. Ông người máy không cần chặt gỗ đâu, ông chỉ cần đi gỗ thôi. Để tôi giải thích. Đừng có làm tốn flint nữa, ông chỉ có thể đi theo và ông xúc lên thôi. Đi theo ông, chạy theo ông ấy. Và ông chỉ cần cái đuốc ông soi cho tôi thôi. Chạy theo ông Woody đi. Để em Woody. Thì mẹ lại rắn này, rắn. Chứ rồi sao mà đi được. Chạy theo Woody đi, cần ông tôi đâu, tôi ở nhà. Có dừa là bây giờ là cứ như vậy nha, dừa là một trái để trồng, 3 trái để ăn. Nhưng mà ra 2 trái để ăn, 2 trái để trồng nữa. Rắn. Ông kia đi theo ông kia đâu rồi, đi theo mày này. Trên một con nữa bà bài. Ui. Chị gái đâu nhỉ? Chị gái đi khai hương cầu nguyện. Đây rồi.
cái lợn. ông ông cứ đi theo ông chặt, ông cứ đi đi, đừng có đi theo tôi, đừng ở đâu á, đừng ở đâu một chỗ hết á. Giờ tôi với bạn sẽ đi hai hơn. Bỏ bạn đi thật. Sao em không nói em? Có nhà bao nhiêu ấy? Em còn 25 cũng có này. Quay đầu là bờ. So cũng nhiều. Ta tới lìa đảo này luôn. Mấy người thám hiểm đi chung đi, đừng có đi riêng. Cái đảo này, Chết còn chết chung. trên đảo này có ong nhá. Có ong có lợn nhá. Ở bên cạnh bản đảo Tây Nam. Chạy về nhà đốt lửa này. Chạy về nhà đốt lửa đi. Đây đây, ở nhà trước đây. Ờ, nhẹ kìa. Có rau gì nữa không? Cho một rau nữa đi bảo. Nào, có món ăn này. Từ từ, đừng lấy trứng, trứng để đấy. Ai chặt dừa ra đi, chặt dừa. Ông người máy chặt dừa ra đi kìa, ông người máy chặt dừa đi. Đây. Chặt dừa đi ông người máy. Ông người máy chặt dừa đi kìa. Chặt một quả, ba quả, chặt ba quả hả? Cho Ok, từ rồi. Ok, Bây giờ là mình là nuôi 2 thằng ấy. Rồi anh em đi farm gỗ tiếp không ơi? Có chỉ cái này mất não. Điều với tụi Vào rừng farm gỗ này. đi tham đi, bà già chúng tôi được hết. Giờ này bà già bật mốt của em rồi. tôi đi qua đi Rắn. Em ơi rắn. chỉ cái nào. Cẩn thận nó cắn ông dính độc là ông bỏ đấy. Có cứu đâu. Lấy chả. Đây biết nào. Bà già vừa phải nuôi mà vừa phải bảo kê nó cơ. Bà già bà ăn quá đầu. Hôm nào mới có ăn chứ, hôm nào mới có ăn. Ai bảo bà già không làm à. Đi ra bên này có mấy cái cọc này nhổ hết lên đâu rồi. Nó rút mét bồ kìa. Không thì nhận hạt giống, có nhận hạt giống. Hết que rồi. Anh em ơi. Hết que rồi nhá, hết que chỉ của nhá, không có que đâu. Anh em nhà chứ ra ba lô mắt. Hết que rồi. Đây. Ở nhà về tôi đi ba lô cho cầm mà đi thám hiểm. Em đi thang luôn em không có Đang cuốn. Chuột bảo game đang cuốn, tôi đang chơi game con này, nếu mà ngày mai không có gì tôi lại chơi con game này tiếp. Con dao. Ai có dao? Hả? Cái gì? Dao. Dao không có. Ai có dao về ha, tức là ui anh em ơi tôi có 80 sò. 80 sò rồi làm nào Ông nhặt vừa sò thôi, đéo spawn này đâu. Dạ.
Mẹ nó hiếu béo ấy mà. Thế á? Ông ấy đầy não rồi thì ông. Dao đưa dao đây ông ơi. Xong tiếp xong Chặt đi chặt này. có nọc nha, có nọc không đã bảo rồi là cái Anh làm nhanh đi anh, mấy một bà già nuôi hai trái trẻ này. Ê, về nhẹ. giờ đéo biết cái gì ra đây này. Nhẹ. Hít rên thôi anh, có gì đâu. Không, anh sợ lắm. Đây. Đánh nhau là cầm rìu đánh ấy. Đừng có cầm dao. Không, nhà mình chỉ có mỗi rìu thôi. Đấy mình biết mà. Ok đi giúp cô đi thì mẹ tôi chặt cái bản đồ. Tốn Flynn. Bỏ đi bạn ơi. Ê, Bỏ đi. nó dập lửa. Anh chuột roll back một ngày, anh chuột roll back đi, anh chuột ơi. Cháy. Eo, Sao lại cháy hết này? Vừa cứ đây vừa pha được 2 con lợn xong Theo hiểu kiểu gì hai thằng đốt nhà bếp. Hai thằng đốt bếp. Chắc là cây. Cây cú. thật ra là còng lưng quá làm rớt cái bụi than, cháy lan ra. Mà thiếu que quá. Thôi đi rồi. Tôi nghĩ là chặt gỗ thế đủ rồi, lượn khỏi bếp thôi. Anh Ăn thôi. Làm đi. Còn con về máy thì xem nó đi đâu được. Không, con về máy không đi đâu được đó. đi mà dễ bị ngấm nước. Không được, để phải về máy, cứ đi. Nằm buồm á, nằm buồm là đéo có biết gì mà nằm buồm. Nghe mấy gỗ làm thuyền. Thiếu que rồi này. Ai có thấy hoa là nhặt hết hoa nha, đừng có chừa nha. Hết que rồi này. có chết mẹ Gì chị mà cái thối. Cái gì thối được là lượm hết. Năm. Nhà mày có độ nhẹ là không phải là vấn đề đâu. Ủa ông Phú đi đâu rồi? Ủa, ông người máy rồi. ok Ông thoát rồi. Dạ. Không làm không có ăn. Thôi cái tại bên kia là đây, chặt đi nhưng có nọc để tôi nấu đồ ăn cho. mà đéo biết Ô mấy cây berry này nó sắp chết rồi mà. nhiệm vụ của em là ăn một Máy
Mấy cây kia là em đốt làm than hết nha. Đốt thì đốt mấy cái cây ở trong rừng ấy, đừng đốt mấy cái cây này đằng sau lang phây á. Cái vừa có quả ăn, vừa có gỗ, vừa có lá. Chưa tất nhiên là không đốt rồi. Hợp lý không ạ? Ý, được không? Cầm đi. Đốt nhà. Toàn nhà toàn. Có gỗ với lại cỏ thôi. Này, là con Vô vô mới đá lên. Có đuôi heo này anh, có da heo này anh em. Tôi mang đồ về cho anh em đã. Que, cần que thôi. tôi có 4 que. Cần que vào phân. Trước khi về phóng nốt béo này. Đập cái bầy ong ra luôn nè. Đập ra luôn. Tập như con luôn. Đập cái bầy ong luôn. Lấy cái tổ, cái sáp ong này. Lấy luôn. Lấy tập như con. Cái đéo thì muốn giữ lại. Tí nữa mấy anh sẽ thấy được sức mạnh của bà già. Bao giờ làm được sách đi phổ mới khó. Khi mà bà già có sách này thì bà già mới đánh tem được. Ra tí nữa. Nhưng mà lúc đấy này sẽ tốn Seneti nhá, phải hồi Seneti nhá. Anh em ơi làm cho cái ba lô. Anh em làm cho cái ba lô nào. Ok, ba lô làm được. Rồi làm cho ba lô này. Tự làm đi, có skin tự làm đi. Không có que, không có que. Không có que. Đang về. Nhà máy đi ra đây, nhà máy ơi. Làm cho cái meatball ăn nhá. Ôi que nó hồi này, que hồi chị có đi nhặt đi. Đây que này, xuống lại tập que này rồi. Đây, đi vòng vòng quanh đảo lực ra. Con này về. Nhẹ luôn cũng lao. Chiến lợi phẩm về rất nhiều. Con rắn này chị ơi, chị gái ơi. Đây đưa tôi về cái đường. Chị em. Có được không? Có, đây vừa cầm về đây. Đây. Không cần, tôi có cái đồ ăn cho ông rồi. Đâu. Ai chết à? Cầm đây. Cái bon này nha. Ok. Đâu, cho tôi meatball nhá. Ok, lấy đi. Giống này ăn tạm cũng được. Đây nhá anh em ơi. Này đồ này. Tôi xin tí lửa. Chặt thừa đi ông ấy. Này. Làm cái bẫy chim để làm lồng chim trước nhá. Tôi vứt Lồng chim. Vứt nào không dương nhá. Làm lồng chim để mà reset lại được đồ ăn. Lồng chim thì ở cái phần nào nhỉ? Lừa ông ơi, lừa. Anh em ơi tôi vứt nào không. Mấy anh trẻ toàn để bà già nấu ăn lắm nha. Tao xin cái gì? Quên mất rồi. Tôi đang tăng não Chặt dừa đi rồi. Tôi tăng não này. Bà già làm cho cái buồm này.
buồm để tôi đi ra đảo khác tôi tìm rùa ấy. Không mà buồm kẹt gì cơ. Đây đổ luôn tất hết đây. Ơi kìa, quay. Đấy lại có thịt rồi, ngon. Đây. Anh em xin một cái bít bột. Meatball nè đây. Ai cần meatball này? Tôi cần. Đấy thả đất đấy. Ok nha, rồi. Tôi phải đi trước này. Cái con chim để nhưng mà đừng có lấy ra. Con lên làm cái cần câu luôn không nhỉ? Đây cần câu đây. Em cần em gỗ. Đây đi em cái ván gỗ đi em cái ván gỗ đi. Để làm gì? Đây làm rương. Dương á, thôi để mình làm ra. Không em làm đi em làm. Dương ở đâu ta? Đây em làm rồi. Thế lồng chim ở chỗ nào vậy? Cái đồng chim là nó thành cái búa. Búa gì? Búa dưới á. Búa bò đó. Đây à? Cần 6 vàng. Hai giấy, 6 vàng 2 giấy. Vàng đâu, 6 vàng 2 giấy. Em ơi, ai cái quái này? Cho Ok. Dẫn nhận này. 6 vàng 2 giấy. Tôi lại đi phong ong nhé. Còn vàng không ấy? Chuột ở đâu vậy? Ô, bắt đầu chim rồi này, ngon, có thịt ăn ngay. Bảo ơi, đảo vàng ngay đây mình. Đảo vàng ngay bên cạnh mình đưa vậy. Anh xây chuột chim đi. Không có vàng. Thiếu vàng. Vậy để anh chuột mang vàng về là em xây chuột chim cho. Không anh cứ về trước đi đã. Không nhà thiếu đồ ăn là mà hơi mệt đó. Nó đã. Sao tôi phải đi vào thành. Chú anh cố gắng tìm cái kia đi nha. Cái kia. Ừ. Cái đó quan trọng đấy. Này nấu tiếp này. Tôi chơi 3 cái này. Đi em gỗ. Ông người máy. Anh đi chặt em gỗ đi. Sẽ có một cái rương chứa đầy meatball nha, anh em về là cứ với cái rương mà ăn thôi. Nếu ai mà thắp báo là có đồ hình báo cho ai đấy. Theo. Theo em chơi bà già khác hẳn đi. Ok anh ơi. Ok. Chặt cái rừng ý ít rắn thẳng.
cảm giác cuộc sống nó thật là nhàn nhã, được hay. Có rắn tôi phá hết Tự nhiên này. con nhện nó đú em mà thích da gân à. Bên này con đầy vàng mày đã vào nữa rồi bảo. Cầm về đây, cầm về đây, cầm về. Chỗ này tao mua thể. Thế là hai ông đều không có xiềng. Đấy, né ra để tôi trồng ông ơi. Né ra, né ra, né ra. Tí về tao đi xem. Bình thường. Hai cây xanh, xanh. Con chị gái này buổi chị gái này buổi chiều buổi tối này rắn nã. Ban ngày này không rắn nã. Ơi. Thôi về đi, về đi, về đi. Chết đói. Chết đói hết rồi. Kìa. Hai bên. Làm cho ông Cầm rương kìa. Hay. Đây, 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 đây. Rồi, có sẵn. Đấy. tô tôm trắng. Mấy con cá đỏ đỏ cứ lanh quanh ở nhà mình, đã thì biết. Heo đang gỗ rồi em thiếu gỗ. Đây đồ ăn để trong rương nha. Mấy thanh niên này không lo đói. Không hay không? Chưa chưa có ấy để chế ấy nhỉ. Con chị gái. Có mấy cái cây berry nó héo sắp chết rồi này, toàn là Berry không có phân thì sao mà nó lên. đấy, có thể héo như kiểu sắp chết đấy. Nó không có phân thì sao nó lên. Rồi. Cái đó là có phân. Mấy cây trẻ làm việc đang xuất sắc nha. Đồ ăn về liên tục, nhện thăm lên đều mà Quên nhận. về farm nhện nha ông ơi. Nhện lắm nhiều vãi đái luôn. Chuối ui, chuối cả lái. Ui rắn. Honeycomb này gì bảo? Nhộng ong. Honeycomb. Cái
Ôi dừa ra quả này ngon không? Không biết ngon. Ui địt mẹ, quả dừa tôi ở đầu vẫn 50 máu. Trời dừa thì cứ trồng đi, đừng có mang về mà. Đủ rồi anh. Tôi về đây em ơi, cho tôi cái meatball em ơi. Có trong dương ấy. Em chỉ cần giả bộ là công bằng meatball thôi. Đây đồ ăn đầy trong dương. Ơ nó phải nằm bên nó lắm nhở, không bởi vì dừa tôi ở đầu đau quá mất 50 máu. Đây, tầm này Đây là Làm làm cho làm cho tôi làm cho tôi cái giáp sò, tôi sợ bị rắn cắn á. vậy đưa sò đây. Sò trong dương gì á, bắn mấy cái sò. mẹ xò trong nhắm tôi 80 cái. Rồi, được. Cho con nợ này cái trứng nó có đi đánh nhau với mình không? Ok em nhớ. Có. Đây chặt cây chung mình. À, quen đi đi sang đấy đi. Thiếu đồ rồi. Đầu thiếu gì. Tà biển. Tảo á? Tảo không có nhá. Tôi ra ngoài đi. Hiếu béo ơi, nhanh cái tay Hiếu béo ơi. Từ từ anh đang xem được. Đây, Vàng Hiếu béo ơi, vàng đâu rồi Hiếu béo? Đây từ Với đây. đấy tôi sẽ đi làm gì có vàng không? Tôi nghe bạn nãy bảo đây vàng. Đấy vàng tôi có đào không, bây giờ tôi đi. À, ok, đi. Tôi nghĩ anh nhắm đấy. Đi farm nhện bảo Hiếu béo rồi. không, ai đi Đây tao sẽ đi này. Để mang Đây năm chị lại. đi kiếm thùng than đi. Không quan chiều mất tí cho con nợ ăn. Mai về đi để. Về nhanh nhanh. anh em ơi, đây làm cái tôi đỡ phải nhặt. Làm cái đỡ cái hết. Cho chị mà kéo ra về ngon rồi. Anh em phá cái rừng cho đến giờ ngắn. Nói thế farm hết rừng đi cho đỡ ra rắn. Mẹ, rắn là nguồn lương thực. Làm hết. Còn chị dạo này béo đấy hả chị? Em chào chị. Yếu chịch. Hiếu chị à? Mẹ Hiếu trẻ ông ra. Tôm Chị ơi rắn vàng nhá. Đâu. Đây. Ui thì mẹ con nhện nghe nó ăn gì? Bây giờ ra nhện chiến binh này. Anh ra hết thì được là đây vẫn còn đồ ăn này. robot nó đang giật điện đến thôi á. Yêu kiểu gì? Ok em ơi. Này có bên non mạnh thôi. Tức là gồm những Đồ đồ ăn ở trong rương á. Đây, từ. À, cầm ít meter về. Ôi rắn vàng. Ui, chị gái đâu rồi? Chị gái quay lại đây, thì phải đi farm con rắn này đi. Đây rắn này nhiều lắm. Nhà nuôi rắn. Đánh nhau chị gái. Mày dám đánh em gái tao mà. Mày đánh em gái này có Venom biết rồi.
Ông ơi đừng này cái nữa nữa. Đây đây ông ơi, chạy qua đây ông ơi. Không cần. Đây này. Và hiệu quả tôi có 11 thịt này. Yêu phát hiệu quả mấy luôn. Nhiều trăm là đúng không? Hai. Con nào không vừa hay bỏ ra. Tôi vào yêu phát. Thêm kiếm thêm than với anh rồi, thêm than. Than này. Ném gỗ ở đất xong rồi ông đốt xong nó có cháy không? Không, nó thấy anh cho. Có đá với cây là được. Ôi thiếu 2 Ôi. biển. Đấy. Đây có từ nhà. Thiếu 2 dòng biển. Tôi lại đi tha hương này. Anh em cho xin cái big bone nào. Đây rồi, xin cái big bone đây nhá. Anh em gần nhà chặt hết. Ông ơi đi chặt những cây tre, cây bụi gai này, bây giờ gì vậy? Ông đánh ra đi. Ông còn 87 máu này đánh cái đéo này. Đây, dán đây. Giờ chị gái tôi đánh, ông té đi mất máu. Xong đánh con này rất là thấy thiếu gỗ nhỉ, ui quả trứng nhỉ. Con về cho sớm chợ đi. Đau quá. Ui nhện chiến binh ra nhỉ. Đấy, gì vậy? Được. Để mình để là chị anh. Ra đánh nhau với lợn này. Ai chế ra đi Chiều béo này lên trên này có cái trên chiều béo ở trên này có ấy này, có nhện 2 tầng này. Hai tên đánh vừa đánh xong. Mẹ nó ra cả lên chiến binh rồi đây này ông ơi. Tôi vừa đánh những cái binh ở 2 tầng đánh xong. Đấy ra heo được. Cái heo được nhắm luôn. Cái đuôi heo. rồi cứ về nhà là có thích luôn. Rắn ra nhiều quá. Không ai đi toàn treo lại rắn. Khó. Quay lại mày chạy đi, mày đuổi tao đi. Mày đuổi tao đi. Đây nhanh rồi ơi. Ui. Mày chạy qua đây, dễ đâu ra thì đó. Tôi trái nhé. Giờ đây tôi đi mở map đây. Thôi sao anh cứ lấy mít bông của đây chứ. Tôi nhớ nha. Một cái trên bếp nha. Trước khi đi mở map Về cho thưởng cho cục thì quay vật. trước khi đi mở map mình đi đá các bạn. Không cần. Tôi thật. Không cần cỏ đâu. Anh cố thêm tre với lại thêm que vào được. Đấy về giờ chỉ có đốt thôi đâu không mình được rồi. Sao lại chạy đi bên đấy vậy? Đừng có trồng nhé. Đừng có xúc lên. Thôi cho tôi xin ít vàng. Rồi tránh ra. Tôi xin ít vàng rồi. Rồi đây cái xin ít vàng. Không, cái đấy không cần. Gỗ đây. Gỗ đây nhá.
Cái ai đâu đấy? để đấy đốt lấy than. Đốt đấy được, cái đấy được. Tôi về. Cái đấy không cần. Em đốt. Em chồng em đốt ok ạ. Đốt cái đấy nha. Ai có hạt giống không, cho xin 2 hạt giống nhỉ? Giống đấy nha. Con trong kho này. Hạt giống mình Thôi thì mẹ. tôi đi thái hương này. Ở đây có nhẹ Rồi đi nhanh đi nhá. Chị gái ơi, có ấy không, cho xin 2 hạt Cái giống. buồng. Buồng. Làm chú chim đâu? Chú chim làm chưa? Để đâu, đặt đâu? Đặt đây nhé. Đặt đây nè, đặt đây. Đấy, đặt đấy. Cái chân đó. Đứng á. Được cái gì mà tí sau đập cái bếp đá này đi. Đây cho bà đập, bà thích đập đá đập đi. Đấy, bà ghét cái gì bà đập đi. Đấy, đập đi. Này. Tiếp này. con chị này đẹp thật sự đang bảo không gặp sướng hơn. Cầm cái gì đi. Không cái buồng. Tôi chỉ có biết bôn thôi. Đây để nó này. Dừa lớn rồi, đi thu hoạch dừa thôi. Ông robot cầm xẻng đi xúc với tôi. Ui mẹ con chị này đang làm. Ông đi farm hết nhện đi ông ơi. Con làm cái này. Đây con nhện thì mẹ đang đuổi tôi rồi. Tôi làm cái này đã. Meatball này về này béo ơi. Còn nó cục thịt quái vật nữa này. Ui, mẹ thịt quái vật đâu hết rồi. Đây thì tôi Em cầm. thì có là Ủa than đâu hết rồi. Đây bà ơi. Đây than của bà đây. Đây than của bà đây. ông béo ở trên đầu. Có tôi chết rồi. Tôi chết một lần ở trên biển. Ui mẹ đói rồi. Đói rồi, có cái gì ăn không? Mất nửa kìa. Giá để em xây này. Chị cũng biết bôn nhá. Này. Dạ Từ ra tôi đang đói, tôi bị đói thôi. Có anh không? Ông nào đoán biết bôn nhỉ? Tôi ở đây. Đấy. Này ra rắn này. Đây đổ hồi máu này. Que ngồi nhá, que ngồi. Ông nào chế cho tôi. Ông nào cho cái biết bôn đi. Rồi đi chặt dừa ông ấy. Ông đi chặt dừa lên tôi. Robot rồi robot. Có ly chết không? Có ly chat không? Chỉ cho tôi cái kim tiêm với. Thế ông ấy đi ấy đi chặt dừa này. Dừa là giờ trồng hết nha. Đây đang nấu. Cái này để hồi máu đó. Đôi máu này. Đôi máu này. Đây là hồi máu luôn. Đôi máu này 2 cân. Có xin một cái biết bôn nào? Ai nấu biết bôn thôi. Bây giờ đồ ăn là ổn rồi đó.
nhau đi á, đi để ở nhà em nấu đồ ăn cho chuẩn bị về. Nóng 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 nóng. Có nhiều gỗ mà. Nếu vì sao ông nhặt gỗ xong Ông không phải chặt đâu, ông đừng chặt, ông đừng chặt. Trời ơi, ông robot này, ông đi, ông xúc mấy ông trồng dừa ơi. Ông xúc mấy ông trồng dừa đi để tôi chặt cho nhanh. Cần em que. Ông, tự, ông tốn xẻng rồi ông lại còn tốn dìu. Ông nhìn tôi trồng đẹp không? Đến mùa chỉ có sẵn việc. Thiếu que quá. Ờ, Chào anh em nha, em đi đây. Sao anh không lượm cỏ đi? Bye bye. Hai tôi không lượm cỏ. Bảo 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 nó cứ đi ngồi lên trên nhá, nó nó đang chơi dưới. Để làm những cái đồ ong. Bắt ong về đấy anh em ơi. bắt ong về nhá, để nuôi ong rồi nhá. Đảo không có Để được để hết rồi. em tiếp vào. Là chế mà lấy công thức. Hợp lý ấy. Xong tí nào cái mũ đèn ông đi ra đêm rồi. Ở trên biển nó có cái sáng sáng mà không dùng được nhỉ? Có cái đồ làm cục vớt á. Đây có chỗ hồi sinh nha anh em nhá. Em ơi, đây có chỗ hồi sinh nhá. cái gì nhỉ? Quên mất rồi. Tí nữa tôi kim tiêm được không? Đâu cũng chưa là cái gì nào. Nhìn trên. À hai hai ấy nữa. Mua gì mà đây tầm lầy anh em ạ. Mẹ cụ chế cái rác ấy là ba rồi mở bận nó Tầm lầy nha. 8 10 8 2 cỏ. Chỗ Khang Hy là tầm lầy đó. Tôi tao kiện ở đây. Cái cỏ phần nào cỏ phần nào quên cỏ ở đâu nhỉ? Không có tảo nhỉ? Có tảo không? Tạo anh chuột tập đi hết rồi. Đấy. Đâu rồi? Đưa tạo anh mà. Anh em ơi, có cái gậy ếch này. Tạo tiền á. Ôi đó. Ok, lệnh cái chồng ấy đừng cắt nó đừng cắt nó. Này có mấy anh tàn không được. Thiếu que đưa ai đưa em một que một que thôi. Ra rồi đi chặt cây tiếp thôi. Giờ 9 rồi. Đói à.
Ông ơi đi ra đánh hộ rồi, đi ra đánh hộ. Ui nhện chiến binh, nhện chiến binh. Chạy đi, cứ chạy đi, cứ chạy đi. Ê, Ui kìa tôi bảo rồi. chồng, chồng, chồng. Né né né. Con nhện chiến binh đánh đau đấy, ông kia né ra. Ui đông nhé. Nó follow tôi thì mấy ông đánh nó nhở? Nó follow bọn ông thì tôi đánh. Ui mẹ tôi. Chạy đi, chạy đi. Nhà tí không nói nữa thì. À, đừng có đánh nha, đừng có đánh nha. Mà Ừ, cái ừ. kiểu gì? Thôi chết rồi. Đọc. Đúng đọc lại có velo mà. Bên nó trong gương ấy. Thiếu tảo. Thế nữa ông người máy hay là anh đi ra ngoài nhà biển đi. Anh chế ra mấy cái meatball. Tôi đang đi mở Xong map. bây giờ đi con kìa. Đúng là chơi chị gái thì mình kéo sợ. Chế ra xin được một cái nữa không? Đi ông đi farm luôn. Phải nữa phải về luôn. Wendy có tảo không? À chế ra cái thuyền, mẹ nếu có thuyền. À thôi không cần đâu, để tự mình chế. Thì quét vật đưa hết cho em nha, không có để vô thương nha. Tấm tán là cái gì? Tôi chết rồi. Bị đập. Wendy ơi, cầm tảo về cứu bà ra. Wendy, alo. Ê, bọn cá sấu. Cá sấu tới. Cá sấu tới. Cá sấu ghê. Thì bọn em đã bị độc. Nó em ao ra trước này. Nha. Tao đi đấu với Bà ra đi. Thôi về không Bà sao ra đi, em. bà bị mất máu. Xong thì anh em kiếm được đồ rồi vào. Em hết rồi không sao đâu. con chị gái không đánh cá sấu. Đánh. Đi ao. Ao luôn. Vai trưởng ao luôn. Rồi nó tới rồi đấy. Wow. Kìa ông kia. Chạy ơ. Cái Sao mà có hết ra đây. bà ông kia bị nát rồi, Ui 4 con ông. Té chạy dẫn ra nhện ra đánh hộ. Đánh chị gái. Chị gái Anh cân muốn hết. Chị gái cân hết. Chị gái cân hết. Ấy gì. Ủa gì mẹ sao tự nhiên có 6 con 4 con nó đuổi theo tôi này. Thế nào ông kia. Nhện ơi. Con tới rồi, nó chạy rồi. Ê, ai
có Venom về cứu tôi đi. Mày thích đông thế. Rồi, qua đây, đi. Bà già chết rồi. Một con chết rồi kìa. Nghe tí kìa. Không có chuyện đâu. Độc luôn đúng. Anh kia rồi, để em ra em kiếm hết cái phụ này. Anh em nó chế cho cái đồ hình mặt. Thôi. Đây. Cái này tập răng sắc vậy. Đi con mẹ nó. Ôi thôi bỏ đi. Bỏ đi. Đi chạy mấy này. Xong rồi. Con này có mò có độc đấy. Đấy, Thích độc rồi, còn sợ độc à. Ui trầu thế. Ui. Chết em. Phụ con này. Đây để anh chạy ra đây xong thì nó follow. Ai mang tạo về cứu em nào. Ai mang tảo về cứu ông ấy cái à? Nha. Cái gì? Sao tự nhiên lại có hai con này? Đây. 8 à. Wendy đâu? Wendy không về à? Ơi đi mẹ nó đang bỏ đi thôi. Đừng anh. Bảo rồi đừng đánh nó nữa. Chạy. Chết luôn. San hô chưa. Que á. Que ở nhà có. Que ở nhà có. Thì về cứu luôn bà già. Tinh thần thấp quá. Tan Có san hô, có hai san hô. 3 san hô rồi. Tôi. Kêu họ chơi đi. Nimeson là kiếm ở đâu ta? Đá gì vậy? Đi chồng lại này. Thì quái vật đưa hết nha. Trên này phải nhiệt 3. Có cửa này. Đấy đi vô đi. Thì phải con nhện quái vật, đừng ra đây. Còn có 18 máu. Bị cắn phát là mệt người đấy. Ê. Sao? Quá tinh thần. Ui, nang. Đừng bị cắn chi đấy, đừng. Thì mẹ cứ mấy con nhện này về phá mẹ hay đừng có trồng gần nhà. Con đi đâu về giết mẹ đi.
Em có đi đâu. Vừa lại đúng khác. Ông kia không phải về đâu, không phải về đâu. Rồi. Chết mẹ. Bây giờ tôi cũng đi mà. Tôi làm cái góc sò nữa. Sò đâu ra. Đi đói. Đứt nanh ở nhà này, đứt sò ở nhà này, đứt dừa này. Dừa này ai trồng đi này. Đi kia lấy san hô về. Cái gì? Lợn á? Tôi chế cái thuyền sò được không mấy không? Chế mẹ mất. Chế em mới quên mất cho xin cái búa ấy, để đi cuốc đấy. Phải chế búa vàng nhưng giờ nó cảnh trắng nhỉ. Đi sang đảo mới đào vàng, đi đào. Tôi đi cuốc san hô. Tôi làm một cái xẻng vàng được không? Bởi vì là tôi sẽ phải rồi đi thôi. Anh em ở nhà nhé. Một tàu biển đây, chế cái kim tiêm đi, để kim tiêm đi được. 2 tàu biển rồi đấy, đủ không? Chế hay là chế bộ kim khâu cho ông kia sửa đồ. Bởi vì kim ở nhà có mà, dây ở nhà có mà. Cuốc xăng. Ở đây có 6 căn hộ rồi. Chim hải tặc à? Tỷ lệ ra vàng. Tôi cần lấy san hô không? Cầm lên trăng rằm. Lên trăng sáng anh em đi đâu? ông ông người máy ông đi săn coi con đấy. Ôi. Cái gì nhà này 11 san hô à? San hô long biển để chế thuốc đúng không? Ấy, còn velo không? Ông nào chế cái đồ nóng trên đây. Còn velo không? Từ còn velo không? Ôi từ. Chơi nhiều quá Cái máu á? nhẹ máu rồi nhẹ. Còn velo không nhỉ? Không còn velo nữa. Nhẹ sắt thì chạy ra không nhảy. Đã có velo rồi. Thôi vứt đây nhá, tôi đi đây. Này, long biển này. Mấy cái tờ giấy của em đã hết rồi. Viết ai lấy nhá. Rồi á, đây về. Thôi tôi đi đây. Mọi người ở nhà nhé.
Giấy chặt tre ra, chặt tre. Đây tôi mang về cái anh đi này. tìm giấy về. Đây tôi mang về cái này, 25 cái này. Cái này phẩm anh ơi. Đâu anh em có gì cho tôi ăn không? Tôi về rồi, anh em có gì cho tôi ăn không? À. Máu nào này. Né ra để tôi cất đồ vô. Đừng trích làm cái sửa thuyền trước đi hay hơn. Ôi, tôi bị hóa hải ly rồi. Ơi. Đi hút cây. Hút cây. Này, không nào nó ăn. Không nào nó ăn quái này. Quái này. Làm nào để gặp được, đi nhanh được. Chuột phải đúng không? Chuột phải đúng không? Bấm vô cây thôi. Đúng chuột phải đúng không? Xong tí tôi phải ăn gỗ đúng không? Không cần ăn gỗ đâu. Rồi hết rồi, còn 20, 16, 15. Không nào cần giấy nào, không nào cần giấy. Cái giáo hốc kịp rồi. 3 tờ. Sao bị trừ 1,3 máu này? 500. Đói quá gì mẹ. Tôi làm cho 5 tờ giấy với đông dương. Lại đói gì mẹ. Sắp sang mùa mưa rồi nhỉ? Ê, đi săn rắn làm áo mưa là không? Ông gần mấy gì về? Ai lấy con chim rồi? Đi ra tôi vứt sợi chim. Con chim rồi. Đây chim đây. Cất sao lại ơ anh. Từ từ tôi đang vứt. Buồn cười thật đấy. Tôi đang đi săn dưa này có cái gì. Được rồi. Không có đồ ăn đâu. Một tí thối này, một đồ thối này. Bây giờ làm nào cho hồi máu được nhỉ? Ngủ à? Không nhớ là ông lấy cái gì đấy. Thiếu giấy rồi. Bao nhiêu từng đôi rồi. Đúng không? Làm bánh bánh mì. Giết đi, để con chị giết đi. Đi sang đầm này để lấy ấy về làm gì nhá. À không, tôi đi farm gỗ chứ nhỉ? Tôi đi lấy cái đấy làm. Quên đi, em farm nhẹ thôi nhá, chứ không có đi nữa nhá. Quên đi là mệt. Dừa, tôi đi farm dừa đây. Còn giá là cái máu một. Ôi, ai chết rồi? Con nhện phát tuổi đánh từng con một thôi. Cái con
Ôi bên này có trứng chim này, đi trộm trứng chim rồi này. Đảo trứng chim. Đây có 2 nhà lợn này. Ôi dồi ôi, tự nhiên lên đây thăn lợn thì ngon. Lợn. Biết vô đầy nha, không chữa. Lâu lâu không chơi game ấy, dùng dùng đau hết cả ngón tay. Chơi nhẹ thôi, chơi nhẹ thôi mà. Vậy vậy mấy thằng béo cái xẻng vàng cũng sửa được kìa, dùng kim tiêm đều sửa được hết đúng không? À ok ok, âm phai quên mật ong này ngon ngon. Hay là bây giờ nhá, làm thêm một cái mũ ong nữa, đi gặp ong mấy ông farm về luôn, không nghỉ cho về cho bà già ở nhà bà chăm hoa. Tiếng cái gì chị cả, địt mẹ đúng như mình không làm một có ăn đấy. Khổ ông đấy. Rồi con chết mình vô đây. Thế thì cái đồ này mà cái nhà nhà cát là ở đâu ta? Cái lô đài cát là ở đâu anh? Chùa đâu, lô đài cát là ở đâu?
Vứt riêng ai đừng gộp vào để nó nhanh thối hơn. Mọi người vứt vứt gộp vào ai thì nó thối, rất là lãng phí. Đến lúc hết rồi. Giờ là rất cần rất nhiều phân. Ai ông người máy đi xúc thêm que về đi. Để tôi làm cái Rồi mỗi người một ngả, cảm giác nó tự kỷ nhỉ. vậy. Kiểu chết nhiều như trước nó mới vui. thì gạch nhau Vậy như trước có ngày chết này bực rồi đấy, thì anh em nhau nhưng mà lại vui đúng không, cứu nhau hoài. Nếu mà nhắc về cái độ tự kỷ á là nhắc cái bà già đây từ trước giờ xảy ra của cái đảo này. Đi tiếp đi tiếp. Từ từ đứng yên đứng yên đứng yên đứng yên nè. Đấy ở đi. Ơ thì đây tôi vừa mới đặt tôi thăm lợn đây bạn ạ. thiếu phân anh chuột rồi. Tôi đang chuẩn bị đi làm đúng. Đang đấm thì bị đứt đúng không? Câu cá thì cứ cầm cần nó ngồi đấy câu rồi. Không thiếu cỏ nó giật cái cây quen. Quên mất nãy không chế cái buồm. Ông người máy đi làm que đi. Ông người máy đi xúc que về đi. Xúc thêm que về. Thêm nữa. Thêm nữa. Không đủ. Thì bạn ai cứ vòng như thế này. Đi xúc thêm về đi không? Đây là tôi không nhận đấy nha. Có đảo dừa này. Rồi. Đi đây đúng không? Ông người máy cứ đi theo tôi đi. Mấy cây cái gì? Magove là cái gì vậy? Mẹ, ông chả thế. Hết thịt quá rồi nha. Ôi chuột đây, chuột đây. Chuột. Ôi có mấy cây này hay vãi chưởng này.
Không biết chào chặt về đâu. Marco V này cho tôi đứng rồi mọi người ạ. Vừa chặt vừa được que nhá, vừa được gỗ nhé. Không được. Ui bò nước này, Cái màu nước nó có đánh người không? Nếu mà đánh ngon, ok ok. Tuyệt mẹ. Hai người tranh thủ được. Cứ để đánh đi, cứ để đánh. Tôi mới tìm cái đảo mới. Ông tí đi xuống chỗ này nhé, khám phá ở trong. Làm một tôi xuống luôn. Ai bớt ong rồi chưa? Báo cáo đây này. Chát. Đi ở nhà đi. Đi xúc chân thật nhiều cái queo nào. Nhưng mà đủ 4 giờ rắn để làm gì ạ? Chắc không cần trả theo tiền đâu ha. Tôi làm phải cái giá tiền. Thì có giá tỏ được phải đưa em chưa? Ui đây siêu nhiều nhà lợn luôn. Đâu, sao tôi không được. Mẹ ông nhà farm hết nhẹ đi. Tại vì Farm đéo lợn vội. giá nó mở mát rồi. Giết hết nhẹ đi xong rồi xây lại bọn nhẹ đi. Nó đi những năm quăng vào nó đánh. Kinh ấy. Bao giờ phải nhận ba như vậy đây rồi. Ông nhện ba chắc đéo ông đánh như vậy. Giá chưa hết. Giá chưa hết. Họ đánh lan mà. Đúng rồi. Anh nhẹ con rắn chết hết. Rồi không. Mày có phờ linh rồi anh em ơi. Tinh thần thấp, tinh thần thấp. Mũ rắn này có tác dụng gì ạ? Chống mưa. Ok anh em. Lượm hết. Anh lượm hết này đi. Em vừa mới phải tách á. Chỗ này có cũng tàu đắm anh em ơi.
Ôi, cứt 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 cứt. Con cứt đây. Ngon rồi, cho nhanh thối. Bắt đầu cứt đồ ăn. Xuống đây lượm đây này. Bãi san hô này đẹp quá. Xuống thu hoạch đây này. Vậy, để máy xuống đây thu hoạch đây này. Máy xuống đây thu hoạch hết đi. Để tăng tinh thần của loài xoài là nó được trồng mấy cây rồi. Ui, tổ nhện ba này. Giờ giết Ui này. khỉ, tao thấy đảo khỉ nhá, đảo khỉ nhá. Giờ làm sao đây? Rồi, Đắc cái chuột gì này. giờ đây đảo khỉ đây. Ui đào ký vừa mới gặp. Đi đắp cứt này đi. Đào ký. Biết rồi, cái đó là năng dễ mà. Tinh thần, thiếu tinh thần rồi. Để phá phần này luôn. Cứt chuẩn bị. Nếu nên làm trứng là nhanh hơn nữa. Ui, tôi nhặt được xương cá rồi anh em ơi. Ai hi hi, nhặt được xương cá. Ok ok, tí đừng xin tới nhá, bận chuột. Cả mác có một cái xương cá thôi. Cá vượt đi ở đâu ấy. Vượt. Cá vượt đi gần nhà không? Xương cá là gần nhà. Có là có cái gì à? Quên mất rồi. Thằng Di tàn giác. Thằng gì tỉnh ra. Ôi ôi, có cá sấu à? Có cá sấu rồi, mất có chiếc cá đôi. Hết gỗ rồi. Anh em là cái gì đấy anh em? Anh em là cái gì đây? Đây. Giáo viên. Sleep Berry rau đi. Đéo. Có chó sói rồi đúng không? Được không? Trong này được khoảng 3 cm gì đấy. Cái này này. Chó này nhá. Có cái gì à, có Chó sói à? Có cá sấu đây kìa. Không phải cái đấy để tăng cá sấu đến rồi nhá. cân cả số luôn này. Tăng nặng hoặc là ta được tới các cái là không cần. Vậy cho em đang cần tinh thần. Đây cho này. Cho này. Lấy lúc đấy cái nắp sò của tôi rồi. Hết gỗ rồi.
người máy. Người máy thật sự đói rồi kìa. Em thì không cần đâu, em có công thức. Chuẩn bị làm cái Chimnea đi. Ngày ba trên này không đập nhá. Nhặt cứt là bắt đầu lại nhặt cứt là ủa sao mấy con bò nó lại con bò nước nó lại đánh với con chim nhỉ? Đây bên hôm này. Cái sân không rồi mấy anh đi từng kia đi, được rồi. Theo đó. Sao mấy con bò nước lại đánh với con chim nhỉ? Mẹ, tự nhiên hoang mang ấy. Từng kia với tìm phân. Đây có phân này này, ai đi ra đây farm phân đi. Đâu? Đây map này rất nhiều phân. Một đàn bò luôn. Ai ra phân ai phân. Lợn nó không có sống được đâu, nó cần ngay chủ nhện mà. Đâu đây đây nếu mà cho nó phân này. Mẹ đồ thối là có là đi farm phân. Đi nhặt cứt thôi, đi farm phân. Chán quá. Già suốt ngày ở nhà. Bà già tạ quá. Thử phát ngôn xem cô nữa nào. Anh vừa bà già có tạ không? Được mạng ngon là. Hãy đi xúc thêm mấy cây berry về đi. Tôi làm đồ ăn cho mấy người ăn no, ăn nghỉ luôn. Ăn mì ăn quần. Đi gọi thôi, chắc ăn xúc thêm cây cối về đi. Đợi tí tôi cầm về, tôi cầm 80 mấy đồ. Ô cái gì đây? Chạy đô. Thì mẹ mấy con bò tự nhiên đi mấy con chim. Mấy con bò nó húc chim nhá. Bò lại đi. Bò húc chim, thề. Đau lắm đấy. Ừ. Chơi trẻ cho bà già đi chơi chứ sao bà già cũng ở nhà. Bà già này chắc chết. Vứt cái cục xương ở đây không? Rớt gì cơ? Cái gì? Con đô. Cái gì? Cái chép. Vứt ở đây không? Còn mấy con bò nước nó đánh. Thì cứ đi cạnh mấy con bò nước này.
Nó rất đồ. Cứ mấy con chim bay cạnh nhá, ngon lắm, cứ đi quanh quanh đây nhặt, vừa nhặt cứt vừa nhặt thịt nhé, vừa có thịt từ gà ngon lắm. Rót là cái gì? Rót là ấy, rót lên cầm mà hả gì hả? Bơm máu với gà cần đâu ở nhà không. Ui, có luôn. Rồi cho đây. Yếu rồi. Mấy con bò này cho nó ăn cái gì? Chế một con. Nước này, ăn cỏ. Bắt ra ơi, bắt ra. Còn lại đưa tôi. Còn rót còn lại đưa tôi. Nấu ỉa ra ít bôn anh. Mà ra Mẹ yếu béo nó vớ va hít bây giờ bồn. ông bao nhiêu thịt nhé. Bây giờ biết Né ra nha. Rốt hết rồi này. Rốt ra nhé. Cho mấy cái cúc cơ hoa là cái gì đó. Cái con là cái con gỗ. Cái cần lấy gỗ để tôi về. anh về đây, anh về đây. Rồi anh chặt cái từ ra. Ok tôi về, Ngon. đợi qua ngày đi. Tôi không có. Thế phải làm cái giáo à? Thì mẹ may quá, nếu để ý Máy chết. đi biển đi, máy đi biển đi. Đi biển với chuột đi. Cần cái gì đây tôi cung cấp cho. Tôi vững chắc thế này. Đó rồi, mở xung quanh map luôn rồi. Ngắt vậy luôn. Tao là ai? Đây là đâu và tao đang làm gì ở đây? Đúng là mấy người biết chơi sướng hơn mấy ông đi bay với tôi. Về nhà thôi, về nhà đường nào? Đi ngược mát là về nhà. Ngược mát là Anh em có ổ nhận 3 đâu, bảo tôi là tôi phát. ông đi sang đây thăm khỉ này, thăm farm lợn luôn này. Ok ông Nhìn nhá, đây không? Nhìn tôi chưa, nhìn tôi chưa? Anh ông ở đâu đây? Vi Vân đưa ổ nhện này, đưa ổ nhện này. Ổ nhận tôi trồng lâu rồi. Trồng xa nhà ra, đừng trồng nhà gần nhà nó cũng bị đánh nữa. Ổ nhận tôi trồng đến đây rồi.
anh chuột anh chuột cầm cái quả kia ném đi là nó tự cộng 1 tinh thần mỗi lần. Ném của Cái kia mà anh á, ném của gì? bấm cái phải ném đi, mỗi lần như vậy được 1 tinh thần. Đưa trong bữa tôi ném bắt đưa đầy đó. Đáng cái tinh thần. Cái đi đúng không? Đấy. Cầm ném đi, phải cầm lên tay ném đi, phải. Ok ông nhớ. Nhiều ong. Chơi với đó. Mình nhắm này đến mất. Ông ơi, ông nào về chặt dừa đi kìa, dừa chín hết rồi. Chín hết giờ. Làm nào để vứt đồ nhanh hả chuột? Bong bóng hay được cái gì? Bong bóng được cái gì? Ông nào đi chặt tre tí nữa mà làm nền nhà nha, không nói ướt hết nha. Chặt tre đúng không? Cho người máy đi chặt được chứ ai đi nữa. Đúng rồi, người máy ở nhà. Ông người máy vô dụng chứ. Hàng về, hàng về, hàng về. Không, người máy để người máy đi ra biển đi. Ba giá ơi, giá ba giá này. Hàng về. Này, đồ đây. Ai cần gì? Điện đi thôi. Mới đi ra biển về anh em ạ. Cứt này. Cứt vứt đâu đây? Đây. Gỗ đây. Vỏ sò. Ok. Chơi luôn ông ơi. Có lin này. Đợi Ôi chị nhiều gái, có lin đấy. đợi chị gái hồi tôi đi biển phát. Này rau này. Chọi phát. Đi linh ta. Này bao giá này. Này về lấy đồ đi. Đi linh ta tình. Ba giá đang mày ném. Tao lấy đồ. Lấy đồ. Việt Nam ở mùng nào đây? Bắt ong đi. Vứt Việt Nam ở đây nhá. Để ta đi bắt nhá. Vừa ta phá cũ được không? Bây giờ tự tận gốc như vậy. Rồi. Ôi. Phá cả tổ. Bước đi sai lầm đấy. Nhưng mà dăm ba thằng nhẹ này là tôi giết hết. Em bao giờ không thấy đồ tôi để đây không đặt. Về tao đi giết rắn á. Bới vào đây. Rồi. Anh em xuống đây nha. Để nhau dầm lên nhau tung mình. Chưa hết về nhà cơ. Rồi làm việc thôi. Nãy giờ là em 100.000 mỏi tay đấy. Có vẻ anh em xúc tre về luôn, chặt tre xúc tre về luôn. có vẻ anh em sinh tồn thích nhỉ. Dễ nhỉ. Hôm nay cảm giác nó easy nhỉ, không có ông Mạnh nên easy hẳn ra. Có vẻ anh em sinh easy vậy rồi. Em chơi bà già mà easy rồi. Okay. Bữa giảm não tụt quá. Ba giá cho mượn quả bóng. Thế nào này? Tiếp là chế một cái gì mũ đội đầu làm
làm cái vào đi làm mới vào đi làm. Ui, cho tôi xin 3 chỉ quái vật là có thừa tỷ quái vật không? Tôi làm quả mũ này đội cho nó ngầu. Tôi xin 3 tỷ quái vật. Cho nó cứ lửa kìa anh em ơi. Đấy, bà làm cái gì vậy? Sao cứ đội cái nón này à? Đấy là vậy đầu nhau à? Cho hỏi cái Pizza Mouse Idol là cái gì ta? Còn 5 ngày nữa là sao tới có boss, sao nó boss ra rồi đấy. Ồ, thế chuẩn bị sẵn đi. À, mùa đầu làm gì có boss đúng không? Có boss đúng không? Được, được. Cái này làm gì nhỉ? Cho hỏi ai biết cái này làm cái gì không? Cái gì cơ? Này, gội đầu à? Ôi, ôi, à, nhớ. Nhớ, ngay đấy. Ui Ăn cái này, ăn cái này để biến thành con quái vật. phải đâu. Hút cây đi ông ơi. Vị, đúng rồi, hút đi. Hút hai đi. Hút cái gì? Cái gì để rắn nhá, đánh. Rắn tôi lo được. Rắn tôi lo được. Ba con rắn vào đây. Đến hết. À, ăn cái này để đấy. Thì mẹ tôi bị trúng độc rồi. Không sao, tí về nhà con nhà có thuốc mà. Thuốc Đây. đây. Rắn tôi lo được không? Dâm ba con rắn. Ăn cái này. Mẹ ông ơi. Ok. Que. Các anh đi xúc hết que về nha. Xúc sạch Ôi, que dính về độc luôn. rồi, dính độc rồi. Dăm ba con rắn này. Không giải độc ở đâu. Tôi giải độc trong dương ấy. Ôi, Mấy anh về. xúc hết que đưa em nha. Tuyệt đối là cây nào cũng xúc nha. Thì chứ tôi thiếu máu có ai làm nào cho tôi hồi máu không? Đi ngủ bắt nhỉ? Ban ngày đi ngủ đâu? Ban ngày đi ngủ được rồi. Ồ, đi. Ta toàn lấy dĩa nhẹ ta mới cho mới do ta hồi máu cho nhanh. Đúng rồi, cái nhẹ cho đá. Hồi cho cho đá. 20 một phát. Dĩa nhẹ đầy tôi farm nhẹ một lúc rồi. Cho vào nhà Tulo mình. đi, làm có tulo. Cho tôi vứt đầy. Cho tôi vứt đầy trong giường. Nhà mình đầy mà. Vừa ta đốt một đống. Nó mang đi tìm kia đi. Cảm giác anh em gì cũng có sướng quá rồi. Vẫn cua chán sống mà đánh nhau với chị. Mày có nhà được Sắp lấy đá rồi. mày có Đá, đầy đá, hết đá, ấm cho phát bây giờ. mày Ôi đi. mày có Không phải nhà đá được đó mà là băng. Cái búa của tôi đâu rồi? Kia Rồi. không ai nhặt gỗ à? Không ai nhặt gỗ à? Đi nhặt gỗ đi. bố của ông cái Không đây nào. không? Bố của Đâu, ông kia đâu. Đâu. trong chỗ cái giáp kìa. Mèo. Chỗ giáp kìa, chỗ bà già kìa. À, tôi biết cách bây giờ để đi farm gỗ nhanh rồi. Cứ như thế thôi. Đánh nhanh hơn. Ném đi. Chỗ rốt là cái gì? Không có cần đâu, vừa nãy một lần là được rồi. Không cần đâu. Thử thôi, tôi tưởng cái đấy là cái gì. Cụ ném cái này lâu vẽ rồi không ạ? Ném mạng nhanh thôi, bình thường thì thôi. Vậy là khó. cứ đứng như là ném này thôi. Ông kia đi đéo đâu, anh nhặt dừa ấy, gì đâu.
Mấy anh ra thu hoạch nè. Thu hoạch dừa. Mọi người đi thu hoạch dừa đi, thu hoạch dừa đi. Thu hoạch Ông robot ông cứ chạy vòng vòng rất nhiều. Cỏ này, thu hoạch cỏ này. sáng mai mẹ đi farm đảo khác. Đảo khác em bắt nhẹ rồi. Em bắt tủ nhện be về. Ơ mẹ dừa đâu hết rồi vậy? Cỏ giờ mình phải là vô hạn. Có với mấy xúc 80 mấy cây về. Dừa thì em biết hay trồng. Dừa tôi trồng đâu hết rồi. Có ai đẩy cái vụ ấy. Bắt đái này. Cái gì à? Hai anh em né hết rồi nha. Tôi xây dương. Này giá bắt ra này. Bên đây. Mình chưa giá. Này giá nhá. Thực ra là nó của mình. Thực ra nó là của mình. Mình có nhà Tôi đi là đất thỏ. đi biển nhà tôi. Đồ biển. Đòi ăn meatball đúng không? Mẹ cái dừa non mà nó cũng đòi xúc lên được phần mẹ nó. Thế ở đấy Rồi. Muốn tôi vứt mày luôn. Trời. Đây đêm kia. Em cứ lạnh vai em tình về. Thịt nhiều hơn dưa. Meatball giờ nấu phải là vô hạn. Đây, ông nấu đây, nấu rồi này. Đéo gì ông người máy ông cứ ở nhà. ông đặt dẻo ở đấy thôi đúng không? Ông này là kiểu robot đây này. Ô anh em ơi, con chị gái này chế được cái thuốc gì này? Ồ Cần cái mau ninh vô ly lôi. Thế tưởng là cái gì à? Phải viết người phải biết cái con tâm gì trong một sinh con chị đấy. Bây giờ là nó có luôn rồi. Không sao cái đấy không sao, chị vẫn mạnh. Đúng rồi, ta là 600 món. Cá sấu đang tới. Có tao nắm mắt rồi mà đây, không lên được nữa mà đây. Cá sấu tới. Tổ nhện ba kìa. Đến ba rồi, đi farm đâu rồi? Cá sấu. Đâu, cá sấu à, thế thì chạy ra cái rộng để farm cá sấu. Đó, có cái gì ăn không? Có gì ăn không? Heo đang sắp hết máu hả? Từ từ đó ông ơi, bạn giết cá sấu đó.
Phải nhận biết mà phải không? Anh nấu cho tôi cái món gì là cái bà già là mấy bà ăn kiến luôn. Già này cả cân. Thực ra thì đánh nhau với cá sấu cho xịt. Đấy đấy. Còn đồ cá sấu. Đi đâu? Đi đâu? Đấy đi. Ơ. Đông rồi. Đông. À, chạy đi. Sau này cũng vậy thôi. Tôi phải đánh nó. đâu yêu ấy thì phải đông nhé. Một con. Còn bạn 4 con đuổi tôi. Con nó ăn hết thì tốt. Con nó cỡ. Tôi chết rồi. Mẹ khiếp, sao tự nhiên nhiều con đuổi tôi thế? Tôi giết hết rồi. Nhưng tức mẹ 4 con đuổi tôi. Không chạy đéo trên đấy rồi. Rồi, Rồi, cá sấu rồi. cá sấu dưới này. Mất 2 cái chim chích rồi. Đâu? Cá sấu ở đâu? Mẹ, tự nhiên 4 con đuổi tôi mà trưởng thật. Ra đây. Cá sấu đâu? Đâu cá sấu đâu? Ra gần đây. Đâu? Đâu cá sấu đâu? Đẹp cá sấu không? Đẹp cá sấu anh biết Hải Ly luôn. Biến Hải đi, phải có đồ em ơi. Vẫn được đồ ra tiến Hải Ly. Ba thịt với hai cỏ là làm được cái đó. Đây biết là ok. Đây nha, đi farm. Farm 1.3 nhá. Chị dập Bây giờ nhà là cứ chịu sức rồi. chị có vật đây. Tiếp một cái chị gái yêu đuối đấy. Thu chiến lợi phẩm. Chế cái bếp tròn đi, chế cái lửa tròn đi, qua mùa rồi. Thiếu cái limestone là cái gì ta? Nimson là cái ấy ở đá hay sao? Ở bãi ấy. San hô ấy, đi san hô à? Thiếu san hô rồi. Đây, chờ mình đây. Rồi. Khu nhà này đồ ăn là em gái rồi đó. Rắn Nó lực que đây kìa, người máy. rắn Nó ở đâu? Kìa, que. đây cho bao giá cấm này rắn Nó ở đâu? Qua đây, đúng hết. ui địt mẹ mày đỡ phát 10 máu đâu nhé. Giáp ở đâu? Quên mất mày đi chế giết nó đi cái Lượm mây để đi boss không?
Hai tảo, kiếm đâu ra hai tảo bây giờ? Đây. Ê, tối. Cầm đuốc lên. Ai cầm đuốc lên đi. Ai cầm đuốc lên, cầm đuốc. Cầm đuốc này làm gì? Đây, cầm đuốc đi. Rồi, tôi Ngon. Xin gọi tiếng bầm. Đốt lấy lên tôi vứt đồ mất. Cái gì hay hả? đây. Chưa. Ông Lin là sao có bao nhiêu nọc rắn à đây. Vớt hết đồ ăn vô cái đường này này. Đó. Bà ra này, thịt của ba này, thịt này bà ra. Ok. Thôi giờ no đủ rồi. Thịt Hiếu đại lý. Nhà là bao cát đi. Làm bao cát để làm đây. Đây, ăn cả sợi vi cá mập. Đâu, đây. Cho em. Đang nói. Đang. Trừ não bằng. Đồ chơi của em. Đồ chơi tung hứng của em. Đồ chơi thử không? Vứt một lần được tăng một tinh thần. Này. Hiếu nhặt được Thử cái đi. Anh ném một cục đá nó nổ á. Đây, ném này, chụp đi. Chụp này, chụp. Lại ném em. Chụp này, cái máy. nhặt ở ngoài biển ấy. Làm sao xây cái tổ nhện xây xa tí nhá. Kiểu như Đó, gần lắm. Nãy trồng bao nhiêu dừa đến biết dừa càng ngày càng thiếu này. Anh đi chặt mấy cây gỗ này đi, đừng có chặt dừa nữa. Dừa để đấy. chặt gỗ đi. Dừa phải để cho lớn mắc ấy, con người trồng mới được hai quả. Rồi, À, Wendy ơi, đi bảo kê rồi đấy, nhiều rắn vãi trưởng. Ok ông ơi, chặt đi tôi đi bảo kê. Tôi sợ rắn, nó nghề gỗ luôn nhé. đâu che đâu. Che đâu. Đâu. Đâu rồi. Ta phải mấy cây thì nhiều quá.
Nó lớn đấy, đó. Dán này. Ông đi farm sứa đi farm sứa. Ui tấn đàn. Ông chạy đi. Ông chạy đi. Dán tôi lo rồi. Bây giờ xây một khu đi. Ông người máy làm gì vậy? Đi xúc gỗ đi. Tôi sẽ có nào. Tự dưng chọn. Gear đây không? Gear đây đâu có thì ông ấy còn chơi cái đấy chứ. Khổ. Ê, nhặt về. Để mang cái điện dầu. Mang cái điện dầu. Tao vứt trong đấy đây. À, Tao vứt để trong làm đấy. cái đèn để tôi tí tôi đi farm nông ấy. Của tôi. Đi. Ông ơi. Ông giả à, chế đi. Chế ra biết là sao hỏng. Ôi, lên trên này nhiều rắn lắm ông ơi, lên đánh rắn đi. Từ từ. Cô nó đuổi quá. Cho ông ấy, tôi làm cái khác rồi. À, rắn này ra rắn này nhá. Bây giờ Đâu? thằng áo thì bị mờ. Dán đâu. Trên này một bầy rắn này. Đâu, ông đâu? Đây này. Đây cái này. Đây rồi. Ông cứ đánh đi. Hello. Ghi tên chuột vào hai mắt đấy. Có lên trồng bụi gai vào một chỗ không nhỉ? Có trồng đi ông. Tôi quen và đi tôi giết rắn không? Đấy, xúc hết rồi. Từ tôi đói rồi, tôi về đây. Đâu nhé, việc là anh giết chưa đủ nhiều, giết nhiều thêm. Có món chuối này ai nấu cho món gì ăn mất. Bác đây ông ơi. Anh ấy vãi trưởng. Tôi đói. Ông robot. Lấy đi này. Ông robot ấy chán đời vậy. Chán đời ông đi cà giật. Từ đầu đến giờ rồi. Không có thuốc giải độc rồi. Cái nha tem thì nào, máu này là thấp nhất hiện tại. Tôi 7-5 máu. Máu tôi lúc tiếng là không đầy. Đã mất tiếng. Còn 43 máu này. Chụp cái điện không xa thì mới mất. Ê, farm san hô đâu ra? Nếu có san hô rồi lại phải đi farm san hô rồi. Lâu lắm chưa ra biển. Bây giờ phải đi ra biển. Ông ở nhà đi tôi farm hết rồi mới sang tôi ông đi. Sao hết rồi mà tổ nhiệm 3 không hết rồi. Đâu phải đấy là Sao rồi? Thêm 2 tổ nhiệm một rồi. Tính đây đúng không? Chọi với cái đầu. Cái này không bảo với cái đầu. Cái này bảo không phải làm cái kỹ năng cho người máy. Không phải làm cái tôi. bà ấy bị mẹ rảnh nó trưởng. Làm thêm một cái thùng để gỗ đi không? Không phải gõ, ok. 31 cái trò gì? Đứng không làm gì hết. Cây cỏ tôi đốt hết á. Cỏ đủ rồi. Sao đốt đi lãng phí năng phây vậy? Chế ấy đi. Dư. 5 triệu. Không là cái chiếc chồng cũng khác. Chế tôi mấy limon nữa. Trong rương á.
thật nếu bây giờ hết đi. Cái đấy hỏng hết. Cái này đâu có bao giờ học đâu. Vĩnh viễn mà. Cái đấy Xây tường, xây tường, xây tường. con nãy giờ chả thấy con heo nào ra, cái hiểu có tiếng không? Đi thôi. Đi xúc đồ rồi, đi, đây bà đây. Đi sang tán tiếp. Từ từ dây này anh ơi. Hai tầng dây làm. Tôi vứt đồ vào dương này. Thịt này bà ra. Đây, Bà ra lại cho em mượn cái quả ở quán ném nhãn không? đây. Chụp nha, ăn theo cách nè. Ok. Chụp. Thế mẹ sưởng vàng rồi. Rửa sưởng vàng rồi. Vàng đâu, vàng đâu, vàng. Thế vậy vàng đâu ra? Đến quê. Bà ra cho chuối này bà ra ơi. Đây. Chuối này. Trứng này. Trứng này. Đây Ừ. là rất là thích chuối với trứng nha. Thích thì tôi sẽ đi lấy nhiều về nha. Giá đây, giá đây. Robot ở giá đây để em tung não mất. Robot nữa. Mẹ robot Chiều. cả mẹ. Em đang tung lấy não tí. Ngon. Sườn cuối à? Cho em, đúng rồi, thật cho em chứ. À, để gỗ nha. Muối dùng hết nhỉ, không phải sửa. Mẹ ông ấy ông cứ ra ông cỡ lấy cái đấy. Nhăn nem. Ôi thì mẹ rắn này em ơi, rắn. Ở tí tôi dừng trồng cây rừng nữa. Người ta có ra vỏ sò, người ta cũng sợ mày à? Nhưng mà chị đang khỏe hơn. Thôi. Tôi nhẹ nó hết rồi. Ui, mày. Thằng bố mày, con chó này. Như Tôi phán hết rồi. ông cầm về đưa cho bà già đi. Tôi không lấy quả cổng nữa. Tôi có não rồi. Em cơ cấu lại mấy cái rương rồi nha. Đừng có linh tay cái. Bây giờ nha, thiếu cái gì? Em đây. Cảm giác làm nhiều mà nhưng đói. Hết phân rồi nha. Tôi đi nhặt phân. Ôi hết rồi nha, farm hết cây rồi nhá, đi đây. Để gỗ trong rương xong rồi đi. Không có này cầm vài gỗ đi. Ôi, mẹ nhá, em rắn. Mẹ, chẳng lẽ. Đâu rắn đâu? Rắn đâu? Người máy Tao có giáp, cỏ đi, người máy. tao có giáp sò. Vãi lá kiểu. Để em làm cái cột luôn. À, chế cho tôi cái mũ tí sợ bị ướt. Nhà rán nào? Nhà rán nào? Ok, tôi tự làm được. À, trồng cái này đi bà già ơi.
Không ơi này. Đồ rắn thì anh em vứt là đồ mình rất thông tin. Này cho bạn già chuối này, chuối đâu, chuối to không? chuối siêu to khổng lồ luôn. Rồi thua. Mấy cây của ấy này mình cần trồng. Cần trồng. Con chim cho nó ăn hạt giống ra cái gì nó ta hạt giống. Có cái thanh long thì cố giữ nhé. Ôi cái tôi nhận để ở dương. Tôi nhẹ cứ để hết rồi. Thế nhện ở dương ấy. Tôi đang ở dương này. Hả? Có lẽ là tôi lại phải đi đây. Đi không rồi tôi đi đây. Ở nhà đéo sống được. Ai bảo ở nhà là bao sống luôn. Chán. Chán. Ở nhà buồn chán lắm. Sao với con cái đâu? Sao? Đâu bà già ơi, cho em cái ít micron bà già ơi. Trong dương này. Ông robot kia ông toàn đi thu hoạch thôi. Có để ra chơi cùng. Xin luôn 2 cục nhé. Không nấu lại đi. Ê, ông không có chết đâu. Đập cỏ đi. Con chị này mắc là được 600 máu. Tôi đi pha bổ nhẹ nhé. Ông nếu không Số phận quá. Nhân phẩm rồi anh em là đập thi nào. Ai thì được con sứa nào ra kia trước thì mà nó được một tuần thăm hạt mà được một tuần ăn không mà không cần làm. Vô một phải cứt luôn. Xin một giấy nha, che đâu vậy? Hơn rồi cái mùa nước rồi mùa nước xây tường Xây đi, bà kêu ai xây? rồi để tôi xây nhá. Anh em chúng tôi là phải đi làm bao nhiêu việc? chúng tôi ra đảo hết với nhau rồi ai ở nhà. Ai có thuyền xịn nào có cái mình có thể treo mệt quá. Ôi đi được mưa. Gió rồi Này là nón một cái lạnh. cát đâu rồi Các nàng đéo có ai biết rồi. xúc cát về xúc cát về mua cát là không làm được không đổ cây rồi kìa. Ui cát ở đâu ra? Anh em ơi về xúc cát đây nha. Cố gắng của em có 7% chết mẹ. Không có cát chết đấy. Cần bao nhiêu can? Khá nhiều. Còn bảo xây từ bao giờ giờ vẫn chưa xây. Nước đánh chân mới nhảy đúng. Ở nhà xây. Đúng rồi, nước đánh chân mới nhảy thôi.
Thế cam này mẹ mà lấy cam mấy cái dừa này nó đổ nó như là nhỏ ấy. Nó còn nhỏ quá nên nó đổ. Vang đầy nha. Cái Chắc đánh cháy sưng này. rất nhiều che. Ôi quên. Chắc đánh cháy mẹ chỗ sưng này rồi, mình đéo phải đốt. Có thu lôi. Làm đi anh em làm hộp đi. Lấy rượu nhẹ này. Ok, xong an toàn. Thật đá đi, robot toang rồi, robot toang. Mùa mưa robot toàn. Mưa. Một cái mảnh xương ở đâu ta? Mắc búa đi đập. Che ở đâu ra? Che để đâu ra? Che ở trong gương á. Che. Thế nó rồi. Ô đi cái gì vậy đó ấy. Trong gương có biết bột. Ăn thử viên giết ngán trời. Nói chung là chị gái đó được rồi. Nói chung là chị gái quá ngon. Che đâu? Che đâu? Có thấy che đâu? À đây, chuột đây chuột, muốn bắt tôm bắt cá đúng không, làm cái trao led ở cái phần cái thuyền đây. Che đâu? Che đâu? Che tôi không biết. À đây che đây, xin lỗi đây. Đấy nhà che không bay rồi. Thiếu rất nhiều che nhá. Ủa con gì á? Ủa cá sấu. Có sấu. Mẹ có quá. Não này. Cái gì? Đây. Con kia sát rồi. 4 gỗ. Thấy thêm che nào về làm. Che trồng. Thêm che. Rắn. Đây che đây 26 che này. Cứ vứt ra đi. Cát này. Sai, cầm ra xưa. Đá này. Ở đây xuống con này đã. Còn tôi đi. Ê, Cát rồi. Đấy. tôi bắt ra. Đây. Đấy có gỗ. Đấy có gì đâu rồi. Tôi bảo tôi làm cái gì nữa nhỉ? Tôi làm cái kim chích nhỉ? Kim chích thì cần gì ta? Cầm đồ thối. Đang có đồ thối luôn. Select all in. Dầu chữa độc.
sứa nhất hỏng rồi này, bà già nấu đi. Nấu hết đi, nấu hết đi. Đây đây, nấu rồi, đây biết công thức rồi. Công thức nấu sứa như nào? Hai que, Que. hai sữa, hai que, hai sữa. Làm đéo có que đâu. Đây, tôi cắt hai que cho nó rồi đó. Đưa sữa ra kìa. Đây. Thôi bà cứ làm công việc của mình đi. Cát, thiếu cát rồi, thiếu cát rồi. Chùa đó về đưa cát cho chùa đó rồi. Thế thì mẹ hai que hai sứa đâu ra món gì hả ông? À, que Méo sữa à. đá, que sữa băng, que sữa băng, que sữa băng. Đâu ban ngày thế nhỉ? Que sữa băng ông ơi, que sữa băng. Que sữa băng để in nó xong rồi để in nó mai mốt mang ra cho con để tuột ăn. Ở đây rồi. Ăn chùa đó rồi, chuẩn bị mang đồ ra cho bạch tuột ăn nha. Ai cầm chết đi rồi vậy? Đây, chết nhà này. Nghe tôi cầm đi nhá. Anh chuột ơi, về ơi, chuột ơi. Chuột ơi về đi kìa chuột ơi. Tổ này kinh quá. Trời đã gần sáng rồi mà nhớ anh vẫn còn cả đời. Nàng chuột ơi đừng nóng chơi, đừng mang lên điều xuống rơi. Thôi đi nhá. Đi. Thôi về đưa cát xong rồi đi, đi đâu đi anh ơi. Em đi xúc cát nào. Nhà bằng khí mang hết đồ về nhà đó rồi. Tiến sổ để em làm. Em rương hết rồi, đủ. Đan. Nói cho con đó đó. Ôi, Em đi. tiền em đâu? Là nhiều lắm này. Em đi về đây. Anh em thấy cái bầy bố đời của em. Hơn ông Mạnh xây. Tụt nói Mạnh nghe nó buồn. Bao nhiêu ngày xói ra rồi? Nói sao, không phải lo. Khu này là khu farm của em rồi nhá. Anh tôi đã chuẩn bị trồng ở nhà anh đang xây thêm nhà heo đi. Không farm bên đấy làm gì? Tôi đi farm đấy này. Đây nó thôi nha. Ô, có thuyền hỏng này. Để anh em tập trung xúc bóp tận răng. Hậu cần không làm gì được nữa thì. Ông kia không có thể đi nhánh gì. Đi phê. Không làm cho tôi cái. Đi. Tôi có phải treo này tôi nhục quá luôn đâu. Ông lấy thuyền của ấy mà đi. Mình đi farm nhiều. Chuột ơi cho em cái nón đó đi. Đập mấy cái thuyền đấy đi nhá. Ai làm cho tôi cái mũ nặng.
Ừ. Cá sấu tới thì chỉ vậy thôi. Thôi không cần đâu. Cái này. Nhà mình đây mà đi đâu vậy? Quên mình được lâu vậy. Ông chế cái thuyền vỏ sò ấy, ông chế cái bùa mới. Này ba giá đâu rồi? Đây. Gỗ hết rồi. Cái thằng ba giá đâu rồi? Đi Đây. farm. Ôi thì mẹ ngụy trang kỹ quá không nhìn thấy. Này Từ từ, làm cái gì nhỉ? Đi chat đâu nhỉ? Chết đại dục trường. nào anh em tránh ra nào, anh em tránh ra để em cất đồ nào. Ra em cất chiến lợi phẩm đây nào. Làm gì còn đi chat đâu. Đang để Làm gì còn... Tôi xin đi chat nào. Đâu rồi? Gỗ hết rồi. Thiếu tre rồi. có sao suy cho con con. Tôi cần đi chat, ai có đi chat không? À, rồi mấy cột thu lôi rồi. Vâng. Đấy nha, ta bắt đầu đi ấy nha. Để làm cái đèn ở trước đấy ấy. Rồi máy chuẩn bị xuống chặt mẹ tay này. Này, cái map này mà bây giờ cho New Bay vào nó cầm cái đuốc nó đốt phát nhỉ. Chán luôn. Mẹ nó cháy cả luôn. Ai cầm có pick up đạp độc đá là đi. Ôi tối kìa. Mang 2 tổ nhện lên cái chồng nhá. Phải cầm cái hoa. Ai... đâu ai đâu đang tìm đá mà có đã định mẹ để cầm cái chat từ nãy giờ. Anh chuột nó có biết là 2 sứa. Ở gì? Nó lúc đéo nào không đầy. Đây Wendy cầm cái đó hạ đi để đi trồng cây này. Ui đó. Nhà kiểu chả có gì. Đủ không? Nhìn con chị gái này, nhìn mặt đần. Ê, làm cái vợt ấy để đi bắt ở trong đó. Bắt được đó. Đây cái góc bên dưới này chưa có cây nhá. Bà ơi, nấu cho nó mít bà ơi. Xin mít nào. Cái cô nhân dương. Rồi Có đéo. Mình bác cho nó sang. Thực ra là máu tộn đéo có phải đéo hết mà, đéo là hết. Chỉ cần đấy thôi. Cần biết luôn. Đéo rồi. lát. Đây. Cho em một cái bôn nó đang đó rồi. Bà giá làm mít đi bà giá ơi. Đấy. Anh em xúc cát về để em làm nào. Xúc cát để em đi đường nào. Đây, tôi đi xúc cát rồi. Love you. Thôi đi rồi. Thôi anh phải bóng rồi.
Chặt mẹ mấy cây dừa đi nhỉ. Thôi cứ để dừa đi để nó tránh gió. Đúng rồi, mà chặt bây giờ nó bay mẹ đi. Tốt. Đâu dừa bên này nó có quả mà trồng này. Trồng một khu để thu hoạch thôi, còn khu đấy chắn gió mà. Nó trồng mà đi. Đi rồi. Còn đá nha, anh em nhặt đá đấy kìa. Anh em làm thêm tìm thêm máy đi. Cát đấy. Đây cát đây, có cát này. Để trong bay đi, để trong bay đi. Đâu nhỉ? Hết đồ ăn cái làm lấy chắc em tập cái là xong. Thiếu cải nữa nha. Thiếu cả tre, ai có tre không? Dạ có nhỉ. Chê về hết rồi, farm hết rồi. Bây giờ thì sách đập ra. Ok, lấy sách đọc luôn. Anh em về nhà lập đồ nè, anh em về nhà ấy nè. Giờ đang đi rồi nhá. Đi hết rồi à? Biết. Anh chuột lập với em này. Chưa rồi. Đây. Kho báu của con đấy, bây giờ nấu mấy món ăn này xong cho con người chuột ăn mà. Mày có vàng đúng không? Nhặt băng anh em ơi. Còn cái đây lượng của em nó bay hết đi hả? Còn không tôi gọi về. Có nhận được không? Cái khu này là chỗ farm nhận riêng của em. Bà quen đi farm hộ đi. Bà đi đâu rồi? Chỗ em farm nhận. Anh qua anh lượm cỏ đi để em làm này á. Chắc phải làm cái hàng rào quay cái này bạn. Không ai làm được cái tủ lạnh nào. Con kia đâu. Ô con mẹ con cá kiếm. Chọc thùng mẹ thùng. Tiền. Quả bóng tung hết rồi. Tinh thần giảm quá. Tung đúng rồi, để tung hóc tinh thần lắm á. Ủa cái đồ chơi của em đâu rồi? Đã biết, ông giữ mà ông mà. Đó, ông người máy giữ. Đâu, nó em vứt ở nhà. Con cá kiếm này bây giờ làm nào tiếp đó. Phòng thuyền, thành 300. Cá kiếm này có đánh không? Con này. Cái đồ chơi rồi ta. Em vứt ở gần nhà mà, bay ra đi. Nó khỏi bay đi mất đấy. Đó, từ đây rồi, đang chơi nó vứt ở gần đi. Có tầng luôn. Không biết. Cái đó má không có cái thứ hai đâu. Chúng nó mới nhặt được cái à. À đây rồi. Tôi ở đây. Chưa ai.
ít quá nên là ít thương. Chết ít đi khổ. Ồ, có con cá kiếm rồi nhá, ngon. Thì tôi cũng là mẹ số ngày 23 chưa biết chuyện gì. Chuột ơi, chế cho tôi mấy cái ấy xẻ thuyền nhé. Mà kia còn 79. Ngồi để đau lưng quá, đừng ngồi giường đau lưng. Còn cái thuyền còn 79 máu. Anh đi về luôn nhỉ? Về luôn đi, về luôn đi. Mưa là sắp này rồi. Anh về luôn. Có cá kiếm rồi nhá, chuột ơi về làm luôn này. Ôi anh em cầm cái này trên tay con não của tôi. Nếu quăng lên thì được hồi máu, hồi não mà cầm trên tay thì Rồi. dành cho cái này dành cho não. Ông có đưa tôi nữa không? Tôi đang nói phạt đấy. Đây ông ơi. Con nào đây? Chuột ơi, ông có thể chạy thẳng xuống đây cứu tôi bây giờ không? Tôi sợ lúc kịp chạy về. Thì nó sẽ đi cái vết như thế. Còn có 57 thôi, chắc kịp không nhỉ? 57. Sao tự Thấy không? Ông đợi tôi cho ông đi kia cá kiếm này, ông thích à? Mấy cái pickaxe nào mà gần hư là đừng có đập nát ra nha, để làm cái cục đá rất nhiều. Cái cuốc đúng không? Cái chim đúng không? Cuốc đá đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà bây giờ toàn dùng cuốc sợi, cuốc vàng thôi.